Âm Bồ Tát. Nam mô Quan Thế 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 Âm Bồ Tát. Ồ, có kìa. Hay quá đi, có kìa. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Mau lên đi, mau lên. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Tốt quá. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. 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 Dân. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Bà con có thể tới dành nhang khấn Phật cầu phúc. Tốt quá, nhanh lên bà con ơi, nhanh lên. Quan Thế Âm Bồ Tát, nhanh lên. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. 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 Tốt quá. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Tốt quá rồi. Tốt quá rồi, lại đi. Tốt quá rồi. Xin phổ độ chúng sinh. Đi phổ độ chúng sinh. Nhanh lên. Ây trời ơi. Ê, lại có thêm tượng Bồ Tát hiển linh kìa. Mau lên. Đi đón Quan Thế Âm Bồ Tát đi. Mau lên. Ê, có người chết. Có người chết rồi. Nhanh lên. Lập tức vớt người, mau lên. Mau. Một chút. Nhanh lên. Có người chết, trời ơi, ghê thiệt á. Vớt người lên. Nhanh lên, bên này nè, mau vớt lên đi. Cẩn thận. Ê, là Nhạn Nhi, cô nương của Tiêu gia. Nhạn Nhi. Là Nhạn Nhi. Dư Mama. Dư Mama. Thì đó, không hiểu gì hết. Nhạn Nhi, là ai đã giết con của mẹ? Con mau nói mẹ biết đi. Nhạn Nhi. Để Thuận, bình tĩnh lại đi. Ông để ta đi, hàng tướng quân. Để ta đi bà. Dư Mama, bà phải ráng cố gắng lên. Phu nhân, giờ ta phải sống sao đây? Ta biết sống sao đây? Ông buông ta ra đi. Bình tĩnh lại đi. Hàng tướng quân, buông ta ra. Không được. Để ta đi bà. Nhạn Nhi à. Qua đó coi thử đi. Dạ. Nhạn Nhi. Ai đã hại chết muội vậy? Nhạn Nhi, mau nói cho Quỳnh biết đi. Ai đã hại chết muội? Quỳnh phải báo thù cho muội. Nhạn Nhi à. Nhạn Nhi. Dư Mama, gái lại cho ta. Dư Mama. Hạng Quy Diễn, là ông. Hạng Quy Diễn, ông không cho Nhạn Nhi nhà ta qua lại với Đại Thuận, cho nên ông mới ra tay tàn ác giết chết nó. Người câm miệng cho ta. Đừng trách ta không cho Đại Thuận cưới Nhạn Nhi nhà các ngươi. Về hỏi thử coi Tiêu đại tướng quân các ngươi, ông ta có chịu hay không? Cho ngươi biết, chính chủ nhân của ngươi Tiêu đại tướng quân đó, ông ta đã bức tử Nhạn Nhi. Tiêu Quyền Phong. Ông là hung thủ. Tiêu Quyền Phong. Ông không cho Nhạn Nhi gả cho ta, nên mùi ấy dậy xong tự sát. Hạng Quy Diễn, Cản hắn lại đi. các người hôm nay có giỏi thì đánh chết ta tại chỗ này đây, để ta xuống dưới với đứa con gái khốn khổ của ta. Hạng Quy Diễn, ông trả con gái cho ta. Tiêu Quyền Phong, ta liều mạng với ông. Không được, ta liều mạng với ông. Làm sao đây? Cản chúng lại đi. Đừng đánh bà. Nè, không được. Đừng đánh. Đánh nữa là sẽ có người mất mạng bây giờ á. Hàng tướng quân à,
Hàng tướng quân, bình tĩnh lại đi. Đánh đi. Tiêu tướng quân, bình tĩnh lại đi mà. Bằng không, hôm nay không chỉ có một Nhạn Nhi mất mạng thôi đâu, chỉ sợ còn phải hy sinh thêm nhiều người nữa kìa. Cha, kêu bọn họ đừng đánh nữa. Tất cả phải lấy đại cục làm trọng. Cha, nguyên nhân cái chết của Nhạn Nhi mới là quan trọng nhất. Tất cả chờ tri phủ đại nhân điều tra rõ ràng rồi mới tính. Đủ rồi. Người của Hàng gia dừng lại tại đây. Người của Tiêu gia nghe đây. Không có mệnh lệnh của bổn tướng quân thì không được manh động. Cái chết của Nhạn Nhi chờ phủ gia điều tra xong rồi nói. Đa tạ Tiêu tướng quân, đa tạ Hàng tướng quân. Hai vị tướng quân cứ yên tâm, bổn phủ sẽ nhanh chóng tìm nguyên nhân Nhạn Nhi chết, cho hai vị tướng quân một câu trả lời. Hai vị tướng quân xin cứ yên tâm đi. Đa tạ Hàng tướng quân, đa tạ Tiêu tướng quân. Hồi phủ. Người của Hàng gia Hồi phủ thôi, hết rồi. Đi về thôi. Người của Tiêu gia hồi phủ đi. Về thôi. Về Em đã đi. Sao lại xảy ra chuyện này? Về thôi. Thiền Châu. Ghé coi thử đi. Ghé vô. Làm ơn cho qua đây. Rau cải đây. Ghé vô lửa đây. Mua vô. Ghé coi thử đi. Lão già, mình tới Thiền Châu rồi nghe. Bánh nướng đây. Ghé vô. Tìm một khách điếm nghỉ tạm đi. Lão già, bộ không tới nhà phủ hả? Không, bổn phủ không muốn làm kinh động quan phủ, tránh làm lỡ chuyện. Dạ. Con gái của mẹ bác khổ quá. Nhạn Nhi con chết thảm quá. Nhưng mama đừng có như vậy mà. Nhưng mama lại đi. Ta Nhưng muốn mama con gái của ta. Phải nói Tiêu đại nhân sẽ đòi lại công bằng cho bà mà. Bà bình tĩnh đi. Nhưng mama đừng vậy mà. Nhưng mama Dạ phải làm chủ cho ta. Phải giải quan Nhưng cho mama. ta. Nhưng mama. Về phủ đi. Nhưng mama, bà nén đau thương đi. Đi về thôi. Về phủ thôi. Thì ra người chết là nha hoàn Nhạn Nhi trong phủ của Tiêu Huyền Phong, Tiêu đại tướng quân. Bổn phủ mới tới Thiền Châu thì xảy ra án mạng. Xem ra chuyến đi này không được thuận lợi. Triển hộ vệ, ngươi có dò hỏi được tri phủ Dương Húc Xương Dương đại nhân điều tra vụ án thế nào? Còn về hung thủ có manh mối gì không? Bẩm đại nhân, nghe Dương tri phủ nói Nhạn Nhi nhảy sông tự sát kết thúc vụ án. Công tôn tiên sinh, đại nhân, lấy danh thiếp của bổn phủ đưa tới cho Dương tri phủ, mời ông ta tới đây. Dạ. Mẹ. Mẹ. Để con, mấy chuyện nặng nhọc này cứ để con làm được rồi. Thôi mẹ còn làm được mà. Mẹ làm, con không làm được sao? Nhạn Nhi của mẹ. Nhạn Nhi. Khách điếm Tứ Châu. Tri phủ Thiền Châu Dương Húc Xương bái kiến Bao đại nhân. Dương đại nhân miễn lễ. Bao đại nhân quyền cao chức trọng, sao có thể ở trong khách điếm sơ sài này? Hạ quan sẽ về cho người tới đây đón Bao đại nhân hồi phủ nha, nghỉ ngơi mới đúng chứ. Dương đại nhân có biết lần này bổn phủ tới phủ Thiền Châu vì chuyện gì hay không? Hạ quan rửa tay lắng nghe. Thiền Châu là một địa danh nằm ở biên cảnh giữa Đại Tống và nước Liêu. Vì vậy, Quyền Lộc nằm ở đông bắc Thiền Châu và Đức Lạc nằm ở phía tây bắc, là hai nơi phòng thủ quan trọng. Nếu phòng thủ vững chắc, quân Liêu sẽ không dám đánh ta. Nhưng mà Tiêu Huyền Phong Tiêu tướng quân trú đóng ở Quyền Lộc với Hàn Huy Diễn Hàn tướng quân trú đóng ở Đức Lạc, lại vì hai đời ân oán mà không qua lại, thù hận sâu nặng, sợ là sẽ ảnh hưởng tới trọng trách trấn thủ biên cương của họ. Lần này bổn phủ tới là để tìm cách hóa giải ân oán giữa họ. Nhiệm vụ này chưa hoàn thành thì không nên đánh rắn động cỏ, nên phải ở tạm nơi này.
Bao đại nhân thật là thấu tình đạt lý, yêu nước thương dân, hạ quan khâm phục không thôi. Nhưng mà ân oán với hai nhà Tiêu Hàn này không dễ hòa giải như đại nhân nghĩ đâu. Nhất là sau khi xảy ra vụ án mạng nha hoàn của Tiêu gia. Bổn phủ đang định hỏi ông về cái chết của Nhạn Nhi, ông có ý kiến gì không? Hai nhà Tiêu Hàn đều nói bên kia là hung thủ. Hạ quan không muốn mọi chuyện phức tạp nên quyết định là nhảy sông tự sát kết thúc vụ án. Còn chưa thẩm tra, chân tướng chưa rõ liền kết án qua loa đâu phải là cách xử án. Bổn phủ ra lệnh sáng mai lập tức mở quan tài nghiệm thi. Hạ quan tuân lệnh. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Chỉ có vậy thôi à? Đúng vậy. Ông nói là Nhạn Nhi không phải là chết đuối à? Cái này... Bẩm đại nhân, lục phủ ngũ tạng của Nhạn Nhi cô nương bể nát là do nội lực gây ra. Xem ra hung thủ có võ công không tầm thường. Học trò dựa theo báo cáo nghiệm thì phán đoán Nhạn Nhi cô nương khi còn sống bị người ta cưỡng bức. Vậy là cưỡng bức rồi giết hại. Hả? Hạ quan thất trách, hạ quan đáng chết. Bổn phủ biết ông bị kẹp giữa hai nhà Tiêu Hàn, đúng là có chỗ khó xử nên không truy cứu. Nhưng mà từ bây giờ trở đi, lệnh cho ông điều tra kỹ lưỡng, xét xử đàng hoàng, nhanh chóng bắt hung thủ về quy án, trả cho bá tánh Thiền Châu một cuộc sống bình yên. Hạ quan tuân lệnh. Có điều... Có chuyện gì? Đại hội tỷ võ mỗi năm một lần trong thành Thiền Châu cũng sắp tới ngày tổ chức rồi. Mà hai nhà Tiêu Hàn chắc chắn là phải tranh đấu tới chết thì thôi. Đại hội tỷ võ à? Dạ phải. Đây là cách mà hạ quan nghĩ ra để ngăn cản hai nhà đó đánh lén nhau. Mỗi năm bên nào thắng trận tỷ võ sẽ nhận được bản hiệu Chiến Châu đệ nhất gia. Bên còn lại phải tâm phục khẩu phục. Hai bên không được phép tranh đấu ở bên ngoài đại hội này. Cách này đã được thực hiện nhiều năm, cũng còn hiệu quả đó. Đại nhân, danh tiếng của Dương Tri Phủ đó coi như không tệ. Nhưng mà do bị hai nhà Tiêu Hàn kia chèn ép quá đáng nên mới có vẻ nhu nhược. Điều này khó trách. Đó là vì ông ta bị kẹp giữa hai võ tướng mà. Nếu như Dương Húc Xương này không có mấy phần trí tuệ thì đã không thể ngồi vững ở phủ Thiền Châu rồi. Triển hộ vệ thì sao? Vụ án của Nhạn Nhi tới nay vẫn chưa tiến triển. Sợ là sẽ khó mà phá được. Không được. Nếu như bổn phủ đã gặp được án này thì nhất định phải điều tra cho rõ ràng. Nếu không thì đã trái với mục đích mà bổn phủ thay hoàng thượng đi tuần rồi. Dạ, thuộc hạ sẽ tiếp tục. Ê, bà quản gia, ông đi đi. Nè nè. Ông thật là... Bao Hưng Bao Hoàng. Tam thúc. Lão già, có chuyện gì thì vào nói, đừng có đứng trước cửa để qua để lại. Dạ, nói đi. Tam thúc à, bà quản gia có chuyện muốn nói với người đó. Trời ơi, sao cô đẩy hết lên ta vậy? Lão già, là hoàng tiểu thư mới có chuyện hỏi ngài á. Được rồi, đừng có để qua để lại nữa, nói. Chuyện là như vậy, đại hội tỷ võ mỗi năm của Thiền Châu sắp bắt đầu rồi. Tam thúc, người có định đi coi thử xem sao không? Dạ đúng, lão gia có thể mượn cơ hội này để tìm hiểu thêm về tình hình của hai nhà Tiêu Hàn đó. Hai người quên à? Bây giờ bổn phủ đang di phục xuất tuần. Còn hai vị tướng quân đó cùng làm quan trong triều với bổn phủ, cùng cấp cùng phẩm, đã có quen biết từ lâu. Nếu như bây giờ mà ra mặt thì còn âm thầm hóa giải thù hận giữa hai gia đình bằng cách nào đây? Tam thúc không đi, nhưng mà con có thể đi. Dù sao bọn họ cũng không biết mặt con. Để con đi giúp Tam thúc thăm dò tin tức là tốt nhất rồi. Ông nói coi đúng không? Dạ phải lão già. Nói thì dễ nghe, chẳng qua là con muốn mượn cơ hội này để đi chơi phải không? Cái này lão già sáng suốt quá. Quản gia. Đại nhân, Hoàng tiểu thư nói cũng đúng. Nhân cơ hội này có thể tìm hiểu tình hình thực tế của hai nhà đó. Nếu đã như vậy thì nhờ Triển hộ vệ đi một chuyến đi. Dạ. Tam thúc.
Được rồi, con cũng đi đi. Nhưng mà không được phép gây chuyện đó, có biết chưa? Đa tạ Tam thúc. Hàng tướng quân. Tri phủ đại nhân. Tiêu tướng quân. Tri phủ đại nhân. Thiền Châu đệ nhất gia. Mời. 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 Con chịu. Làm ơn cho qua đi, làm ơn cho qua đi. Dụm cái có chuyện chuyện lớn mà. Thưa bà con, mà chén gì mà chén. bữa nay là đại hội tỷ võ của Thiền Châu, mỗi năm một lần. Cũng như ngày trước, hai nhà Tiêu Hàn sẽ cho một đệ tử ra tham gia cuộc thi đấu hôm nay. Hai bên tỷ võ, ai giành được trái cầu là bên thắng cuộc, sẽ được bổn phủ trao tặng bản hiệu Thiền Châu đệ nhất gia làm phần thưởng. Hai bên thắng bại đều không được đánh lộn bên ngoài. Trong lúc tỷ võ không được hạ độc thủ. Nếu như hai bên làm hại mạng người sẽ xử theo luật. Đại diện hai bên, con gái Hàng tướng quân, Hàng tử dân, con trai Tiêu tướng quân, Tiêu chính hạo. Mời hai vị bước ra cho. Căng thẳng quá ha. Đó, sắp sửa thi đấu rồi. Chuẩn bị đánh rồi. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Bắt đầu. Quá giỏi hết ha. Tài ngang sức hai bên con. Trời ơi, giỏi quá trời. Kìa kìa Lỗi công đường đó Ok. ta là nhà tướng quân đó, giỡn đâu à. Hồi hộp không biết năm là ai thắng nữa. Hết rồi. Ít quá. Đó công đường. Nguy hiểm quá. Coi chừng, nguy hiểm quá. Tiểu Dương, lên đi. Hay lắm. Hay. Biết quá. Thắng rồi. Thắng rồi. Kết quả rồi. Hay. Hay lắm. Hay quá. Hay quá ha, hay quá. Giỏi quá trời. Kết quả tỷ võ hôm nay là bên Hàng gia chiến thắng. Hay lắm, chúc mừng. Hay lắm, chúc mừng. Hay lắm, chúc mừng. Chúc mừng Hàng gia, hay lắm. Thật tuyệt vời. Hay lắm. Hay lắm. Hàng tướng quân không hổ danh là Thiền Châu đệ nhất gia. Tiêu Mộ đành phải nhận thua. Hội phủ. Đáng tiếc thiệt. Đáng lý chịu nhà thắng mới đúng. Công nhận. Giỏi quá trời. Ôi, cuối cùng Hàng gia cũng thắng. Kết quả cuối cùng mới là quan trọng, đúng không? Cứ tưởng là sẽ có một trận long hổ tranh hùng, lại biến thành anh hùng của mỹ nhân. Coi như là chuyện tốt rồi đó. Cái
tên đó là đàn ông, vậy mà đánh thua một cô nương còn không thấy mất mặt hay sao chứ? Cô thì biết gì. Thật ra võ công Tiêu Chính Hạo cao hơn Hàn Tử Dân. Nếu như cậu ta không ra tay cứu giúp có lòng nhường nhịn thì Hàn Tử Dân còn lâu mới đánh thắng cậu ta. Có chuyện này thật hả? Sao ta không nhìn ra chứ? Triển Hộ Vệ đây là người học võ thì tất nhiên là khả năng quan sát phải nhạy bén hơn người bình thường. Nói như vậy thì hành động này của Tiêu Chính Hạo cũng rất đáng để suy ngẫm. Đúng vậy. Nhất là ánh mắt qua lại giữa Tiêu Chính Hạo và Hàn Tử Dân, giống như là đang thể hiện tình cảm giữa hai bên. Dạ phải. Nói không chừng hai người này nó có quan hệ qua lại từ lâu đó. Chỉ sợ là cuối cùng hai người họ vẫn sẽ không đến được với nhau thôi. Cha, là con bất hiếu, khiến cha thất vọng. Con tình nguyện chịu phạt, để cha tùy ý xử trí. Ngươi là đồ súc sinh. Sắc đẹp trước mắt ngươi liền không còn biết gì nữa, quên hết cả trọng trách. Ngươi chỉ còn thiếu một bước nữa là có thể giành chiến thắng rồi, vậy mà ngươi lại mềm lòng thất thủ. Uổng công ta dạy dỗ bao nhiêu năm này, uổng công chính mình chăm chỉ khổ luyện võ công nhiều năm. Ngươi làm sao còn mặt mũi nhìn liệt tổ liệt tông Tiêu gia này? Ta đánh ngươi, đánh chết ngươi. Lão già nương tay. Lão già. Ai còn dám ra cầu xin cho tên súc sinh này? Ai còn dám nói thêm một câu chữ nào thì kẻ đó tới chịu phạt chung với nó. Lão già. Dừng tay. Ông muốn đánh chết con ta thì đánh chết ta trước đi. Phu nhân, lẽ nào ta không nên đánh, không nên chửi nó? Tên súc sinh này ra trận làm phản, thông đồng với địch, khí tiết với lòng kiêu hãnh không còn, để nó sống trên đời này một ngày cũng chỉ làm cho liệt tổ liệt tông Tiêu gia nhục nhã. Đừng có đem liệt tổ liệt tông của Tiêu gia ra mà ép buộc Chính Hạo. Chính ông thấy mất mặt xấu hổ thì có đó. Rõ ràng là ân oán của ông với Hàn Quy Diễn đó. Rõ ràng là tại ông đã thua người ta. Ông lại bắt con trai phải đứng ra thay mình trả thù là sao chứ? Ông buộc con trai của tôi gánh vác ân oán nỗi đau của ông là sao chứ? Tại sao ông phải bắt nó gánh chịu thay ông? Bà! Hơn nữa, thắng bại là chuyện thường tình ở đời thôi. Nếu như đã không bằng người ta thì phải chịu thua thôi. Thái độ không tâm phục khẩu phục của ông, nó chỉ làm cho người ở trong thiên hạ này chê cười thêm thôi. Bà! Cha, mẹ. Nếu như nó cố hết sức tập trung tỉ võ, không đi cứu Hàn Tử Dân đó. Nhưng mạng người là quan trọng mà. Chính Hạo là đứa nhỏ nhân hậu lương thiện. Nếu như nó thấy chết mà không cứu thì còn làm cho người ta thất vọng hơn đó. Phu nhân, trước giờ bà luôn phân rõ thị phi có tình có nghĩa, không thể gì mà thiên vị con trai mà quên hết tất cả. Nhưng mà con của ta không phải tội đáng chết. Ông phạt nó bế quan khổ luyện không phải là được rồi sao? Cần gì phải nhất định đánh nó chết mới được chứ. Chính Hạo. Mẹ. Con ơi. Mẹ. Nhìn kìa, cậu ta bên đó. Chính Hạo. Tử Dân. Chính Hạo. Tử Dân. Tử Dân, gặp được muội một lần là ơn đức do trời cao ban tặng. Huynh không dám cầu xin, cũng không dám ảo tưởng. Chính Hạo. Phải rồi, huynh bị cha huynh trách phạt rất nặng. Vết thương trên lưng huynh như thế nào rồi? Cho muội xem đi. Không có gì, muội đừng lo mà. Cho muội xem đi mà. Cũng tại muội, là muội đã hại huynh rồi, để cho huynh phải chịu khổ như vậy. Coi đó, mới như vậy đã khóc rồi. Huynh thực sự không sao mà. Huynh mình đồng gia sắt, đánh thêm mấy chục trượng cũng không sao hết.
Muội đừng đau lòng mà. Hả? Nếu như Huynh không lo cứu muội, lại còn phải nhường muội, thì cũng không làm cho cha Huynh nổi giận như vậy, còn đánh Huynh thê thảm nữa. Vì muội, Huynh chấp nhận làm mọi thứ, không tiếc thứ gì để có muội. Không oán không hận, có chết cũng được. Muội sợ lắm. Muội sợ sắp phải cách xa Huynh, sẽ không bao giờ được gặp Huynh nữa. Muội sẽ về nói chuyện với cha Huynh, thể hiện quyết tâm phải cưới được muội. Huynh không muốn để muội phải chịu nỗi khổ ngày ngày tương tư nữa. Không được, không được. Lẽ nào Huynh quên cái chết của Nhạn Nhi rồi sao? Nhạn Nhi chỉ là một nha hoàn trong nhà Huynh thôi. Đại Thuận cũng chỉ là một tên người hầu trong nhà muội, vậy mà đã không thể thoát khỏi vận mệnh bị nguyền rủa đó. Chứ đừng nói gì tới Huynh và muội. Cho Huynh thời gian đi Tử Dân. Quyết tâm của chúng ta có trời đất chứng giám, rồi sẽ có một ngày cha mẹ phải cảm động, thông cảm cho hai chúng ta, tác thành cho hai chúng ta. Tiêu công tử. Tử Dân tiểu thư, đã không còn sớm nữa, chúng ta phải về rồi đó. Chú phó tướng, đa tạ ông giúp đỡ hai chúng ta. Ân tình của ông nhất định sẽ có ngày đền đáp. Đừng có nói những lời khách sáo như vậy nữa. À đúng rồi, sau này cứ như Tử Dân tiểu thư kêu ta một tiếng thúc thúc được rồi. Thúc thúc. Tử Dân tiểu thư, đừng ham phút giây trước mắt, ngày sau còn dài. Đi thôi. Đi thôi. Tử Dân. Đúng rồi, chỗ đó rượu thịt ngon dữ lắm. Đi uống vài chung đi ha. Đúng rồi. Chúng ta đi nhanh còn về ha. Người của Tiêu gia. Gì vậy? Cái đồ bại trận, còn dám ra ngoài đường ngang ngược nữa sao? Ta thấy bọn chúng người đông thế mạnh, chúng ta đánh không lại đâu. Hay là đi đường vòng về đi. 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 Đứng lại. Muốn làm gì? Như vậy? Các người tỏ thái độ vậy là sao? Khinh thường chúng tôi, không chịu nhận thua. Bằng không, sao tự nhiên thấy chúng tôi là bỏ đi? Rõ ràng các người coi thường chúng tôi. Ê, xin đừng hiểu lầm, chúng ta không có ý đó đâu. Được. Chỉ cần các người chui qua trôn của chúng tôi thì coi như hiểu lầm, tất cả đều xí xóa hết. Trời ơi, sao có thể được chứ? Lẹ đi. Cẩn thận. Lẹ, không được đâu. Chui qua đi, có nghe không? Chui đi. Mau lên đi. Mau lên đi, chui qua đi. Mau lên. Chui qua đi. Chở gì nữa? Mau lên. Chui đi. Mau lên đi. Chui lẹ đi. Trời ơi, làm nhục người ta. Đi về nói với công tử nhà các ngươi. Nói thứ võ công mèo quào của hắn thì có thể diễn tạp kỹ, còn muốn học võ công thực sự thì phải tới Hằng gia chúng tôi bái sư học nghệ hả? Quá nhục. Thôi hết chuyện rồi, đi về thôi. Nè. Đúng là ức hiếp người quá đáng mà. Không biết trời cao đất dày. Bà quản gia, chúng ta đi. Trời ơi, Hoàng tiểu thư đừng có lo chuyện bao đồng đi mà. Lát nữa gây họa bây giờ nghe. Ê nè, Hoàng tiểu thư, trời ơi. Đuổi theo đi, bên này. Đuổi theo. Các người chỉ dựa vào mấy chiêu này mà dám ngông cuồng ngoài đường, ỷ thế ép người tới mức này đó hả? Ta phải coi thử phủ tướng quân các người có bao nhiêu bản lĩnh. Dừng tay. Vị cô nương này, trên dưới phủ ta không biết đã đắc tội cô chỗ nào. Từ trên xuống dưới các ông đều đắc tội ta hết trơn rồi. Nhất là ông đó. Ngày hôm đó trong đại hội tỷ võ,
Bổn cô nương từ xa thấy ngứa mắt, thái độ ngông cuồng không có ai ra gì, tự cao tự đại, dương dương đắc ý của ông rồi. Ha, hôm nay tới gần nhìn kỹ, đúng là còn thua nhìn từ xa. Quả nhiên là nham hiểm xảo quyệt, không có ai thích hết. Câm miệng, không được vô lễ với tướng quân. Ta đã khách sáo lắm rồi đó. Nếu như là ta của hồi xưa thì đảm bảo ta đã chém hết đầu của các ngươi rồi. Vị cô nương này, nếu còn ngang ngược, đừng trách Cừu Ngọc Long ta không khách sáo với cô. Thì ra ngươi tên là Cừu Ngọc Long hả? Tên nghe cũng hay lắm đó. Nhìn ngươi cũng giống như con người, nhưng tiếc là nhân phẩm thì thua xa người ta. Đúng thật là quá tội nghiệp. Cô nương tới đây gây thị phi. Lão phu mà không nể tình cô là một cô nương thì đã cho cô một chưởng bay ra ngoài từ sớm rồi. Ta thấy ông già ông đó cũng không phải là tên tốt lành gì. Tên Cừu Ngọc Long này dám ỷ vô cái bản hiệu đệ nhất gia kia, ra ngoài tác oai tác quái, giả danh lừa bịp. Ta thấy chắc chắn là do ông cho phép. Theo ta, hai người già trẻ các ngươi rõ ràng cấu kết với nhau, cùng là một ruột. Dượng, không cần nói nhiều với cô ta, để con dạy cô ta bài học. Không cần đâu. Để cho Tử Vân lên đi. Đừng để cô nương này chạy ra ngoài lại nói chúng ta là đàn ông đi ăn hiếp một cô gái yếu đuối. Tử Vân. Cha. Còn tới cùng vị cô nương này thi tài một phen đi. Thi thì thi. Xin mời cô nương. Mời. Sao cô lại đánh ta chứ? Tướng quân, theo như mặt tướng thấy, cô nương này chắc chắn là gian tế do Tiêu gia cử tới đây, cố ý gây chuyện thị phi. Mặt tướng bắt cô ta tới phủ nhà hỏi cho rõ ràng. Các người muốn làm gì? Đứng lên. Các người buông ta ra. Đi. Buông ta ra. Buông ta ra. Bẩm đại nhân, phó tướng của Hàng tướng quân Chu đại nhân bắt được một nữ nghi phạm đem tới đây kiện cáo. Lập tức thắng được. Dạ. Phim được dịch và lồng tiếng. Ông buông ta ra. Ông làm tay ta đau. Buông ta ra. Đừng làm ồn. Cô hả? Sao lại là cô? Đúng, chính là ta. Ngài thấy thế nào hả? Tri phủ đại nhân, sao vậy? Có gì không đúng à? Ngài có quen biết vị cô nương này à? Không có quen. Cô ta đâu ra vậy? Làm sao ta quen cô ta được chứ? Vậy tri phủ đại nhân còn không mau trị tội cô ta, cho cô ta biết được một chút, làm gương cho người khác. Được lắm, tri phủ đại nhân. Ta bó tay chịu trói. Ngài tới bắt ta đi nè. Ngài mau ra tay đi. Cái này Nhưng mà trước khi ngài bắt ta, cần phải làm rõ mọi chuyện. Rõ ràng là người của Hàng gia bọn họ ỷ thế ức hiếp người khác, hoành hành ngang ngược, chặn đường người khác, ăn hiếp dân lành, nên ta mới bị ép phải đứng ra đòi lại công bằng thôi. Muốn kiện lên quan là ta, còn chưa tới lượt ông ta. Có chuyện này sao? Chu tướng quân à, vậy là các ngài làm sai trước rồi. Sự việc không phải như vậy. Là cô ta ngang ngược, tự nhiên xông vô trong phủ tướng quân, gây chuyện thị phi, ăn nói vô lễ. Thậm chí cô ta còn đòi dỡ bản hiệu Thiền Châu đệ nhất gia. Nếu tri phủ đại nhân ngài dung túng cô ta, vậy thì thể diện của tướng quân sẽ ra sao? Pháp luật của triều đình đang ở đâu? Vậy ngài nói cũng đúng. Vậy cô nương này, ta cũng không ngờ cô lại là người điêu ngoa vô lý như vậy. Ê, người ta nói có mấy câu thôi mà ngài đã bị thuyết phục. Ta còn hy vọng ngài là quan thanh liêm, thì ra ngài cũng chỉ là viên quan hồ đồ. Ngài coi chừng ta sẽ kiện luôn cả ngài. Kiện ngài câu kết với Hàng phủ, bao che cho quan, ức hiếp bá tánh. Hả? Hoàng tiểu thư à? Trời ơi Hoàng tiểu thư, trời ơi là trời, sao cô để bị bắt lên nha môn như vậy chứ? Người đáng bị bắt là ông ta, tri phủ đại nhân. Sao ngài còn không bắt ông ta đi? Sau đó còn phải theo ta tới Hàng phủ bắt người. Bắt luôn cái tên ác bá một phương Hàng Quy Diễn đó về quy án. Không, cô sao nữa? Mà ngài nhận lợi lộc gì của bọn họ rồi, cho nên mới cố ý bao che hả? Ta không có dám đâu. Cô nương không biết đó thôi. Đây là nỗi đau trong lòng của ta. Cô còn nhất định phải nói ra sao? Cô đừng tưởng ta là cái gì tri phủ đại nhân. Không có ít đâu. Chẳng qua chỉ là quan tứ phẩm. Hai nhà Tiêu Hàng người ta đều là đại tướng quân hết, là quan tam phẩm đó. Ta đứng trước mặt bọn họ còn thấp hơn cả một khúc kia kìa. Nếu không thì hai nhà Tiêu Hàng tranh đấu không ngừng gây chuyện không thôi. Ta cũng không thể nào cứ để yên không trừng trị như vậy. Ngài mới tứ phẩm hả? Sao tội quá vậy? Ta nên nói với Tam thúc cầu xin với hoàng thượng cho ngài ít nhất cũng thăng thêm vài cấp. Ngài thấy được không?
Tam thúc là Tam thúc nào? Trời ơi Hoàng tiểu thư à, cô có điên không vậy? Nói mấy chuyện lung tung không hà. Cô nương này, nếu cha cô là đương kim hoàng thượng thì tốt, vậy ta có thể làm quan nhất phẩm luôn rồi. Tri phủ đại nhân, rốt cuộc ngài có xử hay không đây? Vậy Chu tướng quân à, để ta nói một câu công bằng. Cô nương người ta cũng bị các ngài dạy cho một bài học. Ngài đường đường là nam tử Hán chân dài vai rộng, đâu cần phải tính toán chi ly với một cô nương như vậy. Hơn nữa, chuyện hàng gia các ngài ức hiếp dân lành, diễu võ dương oai ở bên ngoài thì nói thật nha, ta cũng nghe nhiều lắm chứ bộ. Nếu chuyện này mà truy cứu, chỉ sợ hàng gia cũng gặp bất lợi mà thôi. Ta thấy chuyện ngày hôm nay coi như nể mặt lão phu, hòa giải đi. Ngài Nè, tri phủ đại nhân, sao ngài lại thả ông ta đi chứ? Trời đất ơi Hoàng tiểu thư à, chúng ta đi về. Nè, chờ ta chứ. Hoàng tiểu thư à, đừng có đi nhanh như vậy. Triển đại ca, đi, Huynh đi theo ta. Có chuyện gì vậy Bao Hoàng? Đi tìm Hàn Tử Dân đó, báo thù cho ta. Hàn Tử Dân? Thiên kim nhà đại tướng quân Hàn Quy Diễn à? Bao Hoàng đừng phá nữa. Đúng đó Hoàng tiểu thư à, đừng có quậy nữa được không vậy? Triển đại ca, nhìn đi, vết thương của ta là do Hàn Tử Dân nó đánh ra đó. Rồi nói tới Dương tri phủ nữa, đúng là bất tài vô dụng, nhát gan hèn yếu. Ta biết hết rồi, Huynh nhất định sẽ đi báo thù cho ta đúng không? Ta tin là Hàn Tử Dân đó không tự nhiên đánh cô. Nhất định là do cô tìm người ta gây chuyện đắc tội bọn họ trước. Ta đã không có lý do, làm sao đi báo thù cho cô? Kỳ lạ, Huynh với Hàn Tử Dân kia chưa từng gặp mặt, vậy mà hình như Huynh rất hiểu cô ta. Ta không hiểu về cô ta, nhưng ta hiểu về cô đó. Triển đại ca, Huynh, rõ ràng là do bà chàng đó ỷ mình người đông thế mạnh, lấy nhiều thắng ít, đã đánh ta bị thương xong rồi còn trói lại, còn treo ta lên tra tấn đủ kiểu. Huynh thấy ta phải chịu thiệt thòi nhiều như vậy mà Huynh còn trơ mắt đứng nhìn, không chịu ra mặt giúp ta. Triển đại ca, lẽ nào là ta nhìn lầm Huynh rồi? Thật ra Huynh không phải cái gì mà ngự miêu, Huynh chỉ là con chuột tham sống sợ chết, không có khí phách của anh hùng gì hết. Bao Hoàng. Dạ. Tam thúc. Lúc nãy ở phòng khách tri phủ đại nhân đã cho người tới báo với ta. Tất cả đầu đuôi mọi chuyện con đã gây ra ta biết rõ hết rồi. Người không biết rõ, người cũng giống như Triển đại ca, đều cho rằng con là người gây ra chuyện thôi. Hai người không tận mắt nhìn thấy cái tên Cừu Ngọc Long đó diễu võ dương oai, hoành hành ngang ngược. Đúng vậy, chuyện này đúng là lỗi của hắn. Nhưng mà con tự ý xông vào phủ tướng quân rồi dỡ bản hiệu của người ta, lẽ nào không phải quá đáng sao còn được báo thù? Nhưng mà dù có ra sao con cũng phải nhớ, chuyến đi này gặp chuyện cũng phải nhẫn nhịn. Tuyệt đối không được để khi nhiệm vụ chưa thành mà đã quậy phá ngang ngược, làm bại lộ hành tung để lỡ chuyện công, không hoàn thành được sứ mệnh. Giúp cho hai nhà Tiêu Hàn chung sống hòa bình, bắt tay hợp tác, cùng chống giặc ngoài. Thì ra vụ án lần này Tam thúc phải xử lại khó khăn như vậy. Cho nên đại nhân mới nói cô phải kiềm chế hành vi lời nói. Như hôm nay cô vì Tiêu gia mà chạy tới tìm người của Hàn gia để đòi công bằng, ngược lại sẽ làm hai bên càng thù hận nhau, cũng tức là đi ngược với mục đích chuyến đi của chúng ta lần này. Hơn nữa cũng là phá hoại đại sự quốc gia rồi. Nếu nói như vậy, không lẽ phải nhắm mắt làm ngơ? Tất cả mọi chuyện bất bình, vậy rõ ràng là để mặc cho Hàn gia ngông cuồng. Bọn họ càng ngày càng lộng hành, càng ngày càng đắc ý rồi sao? Bọn họ chỉ có thể ngang ngược nhất thời, không thể hoành hành cả đời. Bao Hoàng, nếu như con không chịu sửa tính cách nóng nảy bồng bột này của con thì rất khó làm được chuyện lớn. Đây là nỗi lo lớn nhất của Tam thúc. Triển hộ vệ. Đại nhân, ngươi phải bí mật điều tra chuyện tình cảm giữa hai đứa con của hai nhà Tiêu Hàn, xem thử có thuận lợi không, có thay đổi hay không. Vậy chúng ta mới tìm được thời cơ để giúp họ thắt dây tơ hồng này. Dạ. Đồ ăn tới đây. Dạ đây. Mời quý khách dùng. Xin mời Cán. Mời Cán. Ăn đi. Mời tướng quân dùng. Rượu thịt ở quán này đúng là ngon hơn quán khác. Tướng quân nhất định sẽ thấy thích. Cứ ở hoài trong phủ tướng quân, ăn gì cũng thấy ngán rồi. Cũng may người có lòng, để ta cũng đỡ thèm. Nè uống đi. Tướng quân, mời ngài. Có thích khách.
Chạy đi. Tướng quân yên tâm, có thuộc hạ ở đây. Cẩn thận đó. Có chừng. Tâm Kiều. Phim được dịch và lồng tiếng tại là một người Liêu. Tâm Kiều. Hàng tướng quân, cần phải nhanh chóng cầm máu cho ông ta. Đa tạ đại hiệp. Đi thôi. Thuốc cầm máu. Cũng may là trên dao găm không có độc, mới may mắn giữ được mạng của ông ta. Đúng là trong cái rủi có cái mai. Còn nữa, ta chưa thỉnh giáo đại danh của đại hiệp. Tại hạ họ Chim, tên chỉ có một chữ, Chiếu. Thì ra là Chim đại hiệp. Chu phó tướng, còn không mau đa tạ Chim đại hiệp đi. Dạ. Nè. Tâm Kiều đa tạ ơn cứu mạng của đại hiệp. Chu phó tướng không cần đa lễ. Chu phó tướng, người thay lão phu cán một đao này cũng thật là khó cho ngươi. Tướng quân đại nhân, thuộc hạ bị thương không tính là gì, nhưng mà đại nhân đã bị kinh sợ. Thuộc hạ canh cánh trong lòng, cảm thấy hổ thẹn. Ta không sao mà. Cũng may có ngươi. Quả nhiên ta không nhìn lầm người. Người trung thành dũng cảm xả thân hộ chủ như vậy, lão phu thật sự cảm động vô cùng. Xin tướng quân đừng nói như vậy. Được tướng quân dốc lòng đề bạt, Tâm Kiều cảm kích vô cùng. Có thể bầu bạn cùng với tướng quân, cống hiến cho ngài, tận trung cho nước, đã là vinh hạnh không kể hết rồi. Thân là phó tướng của tướng quân, tính mạng thuộc hạ đã không còn là của thuộc hạ, mà là của tướng quân. Lúc nào thuộc hạ cũng có lòng quyết tâm và dũng khí, sẵn sàng chết vì tướng quân. Hay cho một hảo hán trung thành ái quốc. Hàng tướng quân có được tướng tài như vậy là may mắn của xã tắc, là phúc của bá tánh. Cha, nghe nói hôm nay cha bị ám sát ngoài tử lâu. Tiểu Vân, mau tới chào Chim đại hiệp đi. Chim đại hiệp. Tiểu nữ là Tử Vân. Xin chào Hàng cô nương. Tử Vân, hôm nay cha gặp sát thủ ở tử lâu, cũng may có Chim đại hiệp ra tay giúp đỡ, nếu không hậu quả khó mà lường được. Thì ra là vậy. Chim đại hiệp chính là ân nhân cứu mạng cha. Chim đại hiệp xin nhận một lại của Hàng tử Dân. Nè, Hàng cô nương không cần đa lễ như vậy. Lệnh Tôn đại nhân là dũng tướng của triều đình. Người Liêu trước giờ coi ngài là cái gai trong mắt, chỉ mong làm sao lấy được mạng của ngài. Bất cứ con dân Đại Tống nào gặp phải chuyện hôm nay cũng sẽ đứng ra rút đao tương trợ. Chim mổ cũng chỉ là chuyện nên làm mà thôi. Chim đại hiệp khách sáo rồi. Thích khách người Liêu đó cũng không phải hạng tầm thường đâu. Nếu Chim đại hiệp không có võ công siêu quần, khinh công hơn người, chắc không thể giết được thích khách rồi. Chim đại hiệp võ công cái thế, ngày sau nhất định phải thịnh giáo mới được. Hàng cô nương, danh hiệu Thiền Châu đệ nhất gia cũng không phải dễ dàng có được. Phải là Chim mổ thỉnh giáo Hàng cô nương mới đúng. Không biết Chim đại hiệp nhà ở nơi nào? Chuyến này tới Thiền Châu, vợ con trong nhà có cùng tới đây không? Chim mổ bốn bể là nhà, phiêu bạc bên ngoài. Tới nay còn chưa thành hôn, sao có vợ con được? Còn chưa thành hôn sao? Vậy thì quá tốt rồi. Ý ta nói, cậu có thể yên tâm ở lại trong phủ để ta chiêu đãi một phen. Chúng ta uống cho thật sảng khoái, không sai không về. Hay cho câu không sai không về. Theo khẩu cung của Dư Mama, ngày xảy ra vụ án, bà ta không ra khỏi cửa và cũng không thấy con gái gặp gỡ bất cứ người nào khác. Dương đại nhân thấy thế nào? Trên giới tiêu phủ để có thể làm chứng cho Dương Mama. Theo hạ quan phán đoán thì tình mẫu tử với Dương Mama và Nhạn Nhi sâu nặng, sẽ không có chuyện ra tay sát hại con gái ruột đâu.
Theo khẩu cung của hàng Đại Thuận thì vào cái ngày xảy ra vụ án, cậu ta có hẹn với Nhạn Nhi ở đầu cầu gãy ngoại thành phía Bắc. Cậu ta chờ Nhạn Nhi tới 5 canh giờ nhưng không thấy người. Dương đại nhân, theo ý ông thì chuyện này là sao? Hàng Đại Thuận này với Nhạn Nhi cũng có tình cảm rất là sâu nặng đó, nhưng không được quang minh chính đại qua lại với nhau. Hai người lén hẹn riêng ở một nơi hoang vắng cũng là chuyện có thể xảy ra. Nhưng mà cầu gãy đó nằm ở nơi vắng vẻ, không có bóng người, cũng không có nhân chứng đứng ra làm chứng cho lời nói của Hàng Đại Thuận. Chắc không có chuyện Hàng Đại Thuận vì yêu sinh hận, không chịu được nỗi khổ tương tư, nảy sinh ý định dùng bạo lực để có được Nhạn Nhi chứ. Không. Trên dưới Hàng phủ cũng đã chứng minh rằng Hàng Đại Thuận bình thường trung hậu, thành thật, hiền lành, chăm chỉ, không giống kẻ thích dùng bạo lực đâu. Đại nhân nói vậy cũng phải. Nhạn Nhi bị cưỡng bức rồi sát hại. Vụ án này rất có thể là giết người vì tình. Bổn phủ hy vọng ông bắt đầu từ hướng này điều tra, xem có ai từng thể hiện tình cảm với Nhạn Nhi hay không, hoặc là từng ghen tuông mâu thuẫn với lại Đại Thuận. Kẻ này nhiều khả năng chính là hung thủ. Hà quan tuân lệnh, Hà quan nhất định điều tra cho rõ. Trương Long Triệu Hổ. Có. Tiễn tri phủ đại nhân. Dạ. Hà quan cáo lui. Mời tri phủ đại nhân. Đại nhân. Triển hộ vệ. Hôm nay thuộc hạ tới Tử Lầu, tình cờ cứu được Hàng tướng quân. Được Hàng tướng quân tán thưởng, đồng thời còn hết lòng mời thuộc hạ về phủ thiết đãi, coi như thượng khách. Như vậy xem ra hôm nay Triển hộ vệ có thu hoạch rồi. Ngoài ra còn một chuyện đáng nhắc tới, chính là phó tướng của Hàng gia Chu Tâm Kiều. Người này có bầu nhiệt quyết trung thành bảo vệ chủ, thề chết tận trung với quốc gia. Làm quen được bạn hữu như vậy cũng là thu hoạch lớn nhất trong chuyến đi này. Ồ, có hảo hán như vậy à? Bổn phủ cũng hy vọng được gặp người này một lần. Ngoài ra thuộc hạ biết được từ chỗ Chu phó tướng, thiên kim của Hàng gia Hàng Tử Dân và công tử Tiêu gia Tiêu Chính Hạo cũng thực sự đang yêu nhau sâu đậm. Nghe cách nói của ông ta, hình như cũng khá là thông cảm cho hai người họ. Nếu vậy thông qua người này, có thể hy vọng giúp đỡ cho hai nhà Tiêu Hàng kết thành thông gia. Thuộc hạ cũng đang có ý định này. Dượng à, con... Ngọc Long à, Dượng là người một nhà hả? Con có chuyện gì á cứ nói thẳng ra, đừng có ấp úng mà. Chuyện là như vậy. Nếu như Dượng không chê con muốn thỉnh cầu Dượng cho phép con và Tử Dân thành thân. Con với Tử Dân à? Dạ đúng. Từ nhỏ con đã thích Tử Dân, cũng lập lời thề chỉ cưới một mình Tử Dân. Nhưng con không có đủ dũng khí nói với người. Cho tới hôm nay. Con với Tử Dân à? Sao ta lại không nghĩ tới vậy? Con xin hứa sẽ dốc hết mình, yêu thương Tử Dân, trân trọng Tử Dân, đem lại niềm vui hạnh phúc cho muội ấy. Cầu xin Dượng tác thành cho. Phim được dịch Ngọc và Long lồng à, tiếng tại Phim TV. không phải ta không thích con cũng biết chuyện này. Một đời ta học võ, ta không thích cái gì khác. Chỉ riêng võ công là như sinh mạng. Cho nên điều kiện chọn rể hiền của ta cũng có thể nói là không gì quan trọng. Chỉ cần là một người có võ công siêu quần là được. Thưa Dượng, con xin thề, từ hôm nay trở đi con sẽ chăm chỉ luyện võ, tới khi nào Dượng hài lòng mới thôi. Không giấu gì con, ta tìm kiếm đã lâu rồi, nhưng trước giờ ta vẫn chưa tìm ra ai là con rể hiền mà ta hài lòng nhất. Cho tới ngày đó, trong Tử Lâu, ta gặp được Chim Chiếu Chim Đại Hiệp. Ta đã bị võ công tuyệt đỉnh của cậu ta thu hút hết mọi sự chú ý. Dượng muốn nói là... Con cũng không cần thất vọng. Chỉ cần con chăm chỉ tập võ, chỉ cần con đánh thắng được Chim Đại Hiệp, con sẽ có thể thay thế cậu ta để trở thành con rể lý tưởng của ta.
Tâm Kiều. Tướng quân, ngài có chuyện tìm Tâm Kiều, cứ cho người thông báo với thuộc hạ. Sao dám làm phiền ngài đích thân tới đây chứ? Vết thương của ngươi khôi phục thế nào rồi? Xin tướng quân yên tâm, vết thương của thuộc hạ không nghiêm trọng. Đa tạ tướng quân quan tâm. Là người một nhà, đừng khách sáo như vậy. Tướng quân, vì sao ngài lại thở dài chứ? Cũng là vì chuyện hôn nhân của Tử Vân thôi. Tâm Kiều à, nếu như là ngươi thì giữa Chim Đại Hiệp và Ngọc Long, ngươi sẽ chọn người nào làm con rể của mình? Giữa Chim Đại Hiệp và Ngọc Long, cái này rất khó chọn lựa. Tử Vân về điều kiện thông minh lanh lợi, hiền thục dịu dàng, võ công cũng cao hơn rất nhiều người. Nhìn quanh Thiền Châu, chỉ có Chim Đại Hiệp mới xứng với nó thôi. Về phần Ngọc Long thì ta cũng nuôi dạy nó từ nhỏ. Nó gọi ta một tiếng dượng cũng hơn 20 năm rồi. Nếu như nó thành thân với Tử Vân, thân càng thêm thân, cũng là một chuyện rất tốt. Không biết Tử Vân tiểu thư có ý với bên nào? Chuyện này thì không cần phải lo. Tự cổ chí kim hôn nhân đại sự đều phải nghe theo lệnh cha mẹ, lời bà mối. Chuyện này với Hàn gia chúng ta mà nói, chỉ cần người có võ công cao cường để kế thừa y bác và danh dự đã là ứng cử viên lý tưởng lắm rồi. Nếu đã như vậy, tướng quân đâu cần phải phiền lòng chứ. Tướng quân cứ chọn ngày lành tháng tốt dâng lên lôi đài tỷ võ chiêu thân là được rồi mà. Tỷ võ chiêu thân à? Đúng vậy, tỷ võ chiêu thân. Kêu gọi nhân tài chọn một trong vạn người, ai có võ công cao cường tất nhiên sẽ là con rể lý tưởng. Vậy tướng quân nhất định sẽ không còn gì để tiếc nuối nữa. Tâm Kiều à, ngươi không hổ danh là trợ thủ đắc lực của ta. Vậy thì ta sẽ cho tỷ võ chiêu thân. Tỷ võ chiêu thân? Kim tiểu thư Hàn gia muốn tỷ võ chiêu thân? Bà chàng này có nhiều chiêu trò thật đó. Vậy tốt mà, Hàn cô nương vừa đẹp lại vừa giỏi, ta cũng muốn đi thử sức. Huynh, e rằng huynh không phải đối thủ của cô ta, nhưng võ công của ta đi tỷ thí chắc còn hy vọng đó. Mê muội vì sắc đẹp, toàn là đàn ông thối. Là tỷ võ chiêu thân đó có nè. Tỷ Vân muốn tỷ võ chiêu thân, sao lại như vậy được? Không thể nào đâu. Trời ơi, chạy đâu chạy dữ vậy không biết nữa. Tỷ võ chiêu thân à? Còn nói dối làm chi? Tam thúc à, người nói mấy người Hàn gia đó không phải biết phiền hay sao? Mới kết thúc đại hội tỷ võ hàng năm lại đòi tổ chức tỷ võ chiêu thân, từ sáng tới tối, giống như chỉ để chứng minh Hàn gia bọn họ võ công cao cường. Đúng là ếch ngồi đáy giếng, không biết trên trời có trời, trên người có người. Triển đại ca, huynh lên đó đánh với bọn họ, đánh cho Hàn Tử Vân đó biết ai mới là võ công cao cường, phải ôm đầu bỏ chạy, để cho họ từ nay về sau đừng có lúc nào cũng tỷ võ. Ta đi tỷ võ chiêu thân, lỡ như ta đánh thắng Hàn Tử Vân, chị thì phải cưới cô ấy rồi. Kỳ quá. Bà quản gia, ta không có ý nói vậy mà. Huynh tuyệt đối đừng có hiểu lầm. Huynh không thể lên lôi đài, không thể tỷ thí được. Hàn Tử Vân đó là cái thá gì chứ, sao đáng cho huynh đích thân ra tay. Người muốn ta đi là cô, không cho ta đi cũng là cô. Ta thật hết cách với cô rồi. Bà quản gia, đáng ghét. Có điều không biết ai đã nghĩ ra kế sách tỷ võ chiêu thân này đây. Mục đích của họ là gì? Đại nhân, nơi này ưa thích võ nghệ, còn Hàn tướng quân yêu võ công như mạng. Ông ta tìm rễ, điều kiện hàng đầu phải là võ công cao cường. Triển hộ vệ, theo người phán đoán thì Tiêu Chính Hạo có thể đánh thắng lôi đài hay không? Theo thuộc hạ thấy thì võ công của Tiêu Chính Hạo đúng là không tầm thường. Nếu không có gì bất ngờ, cậu ta chắc chắn có thể thuận lợi đón được giai nhân. Bất ngờ đó chính là huynh rồi. Nếu huynh không tham gia, vậy Tân Lan tất nhiên là hắn thôi. Bao Hoàng, còn 7 ngày nữa là tới ngày tổ chức tỷ võ chiêu thân. Thời gian 7 ngày này là rất quan trọng. Triển hộ vệ, trong 7 ngày này cậu phải lợi dụng giao tình với Hàn tướng quân để tới thăm dò xem thử có gì bất thường không, rồi chúng ta mới quyết định nên làm gì. Dạ. Tư Dượng,
Người đã đưa ra cho con một câu hỏi khó. Tỷ võ chiêu thân gì đó, rõ ràng là người không muốn để con trở thành con rể. Chưa đánh mà đã đầu hàng, con làm cho ta quá thất vọng. Từ trước tới nay con vẫn là đứa tài giỏi nhất trong số đệ tử Hàn gia chúng ta mà. Nhưng mà con chưa chắc gì đánh bại Tiêu Chính Hạo. Muốn đánh thắng hắn không khó lắm đâu. Dượng à, vậy con phải làm sao? Nhìn đi, đây là cái gì? Vũ khí độc môn của Hàn gia Hổ Đậu Câu. Đúng vậy, chính là Hổ Đậu Câu nổi danh một thời. Chỉ cần cắt trúng da, 7 ngày sau nhất định sẽ mất mạng. Hổ Đậu Câu này là báu vật truyền đời của 3 đời Hàn gia, kết hợp với tuyệt học độc môn Hổ Đậu Bộ, không ai chống được, trăm trận trăm thắng. Chỉ tiếc môn tuyệt học này chỉ truyền nam không truyền nữ. Tiếc thay, đến đời này của ta, nó đã sắp thất truyền rồi. Hôm nay ta sẽ truyền lại võ công độc môn này cho con, để con kế thừa nó. Tư Dượng, hy vọng trong mấy ngày con sẽ chăm chỉ khổ luyện, học cho được tuyệt chiêu độc môn này. Tới ngày tỷ võ chiêu thân đó, con có thể dùng nó để đánh thắng Tiêu Chính Hạo. Cũng chỉ có tuyệt chiêu như vậy mới khắc chế được võ công độc môn của Tiêu gia Bát Phong Đao. Con đã tạ Dượng. Hàn tướng quân, để Chim đại hiệp chờ lâu thật là không phải rồi. Hàn tướng quân xin đừng khách sáo. Hồi nãy Chim mổ cũng thấy tướng quân đang chỉ dạy các đệ tử tập võ, nên không dám tới làm phiền. Đó là Ngọc Long, cháu trai của lão phu. Người một nhà không cần như vậy. Lần sau Chim đại hiệp có tới, cứ báo cho lão phu biết, chứ đừng ngồi chờ như vậy nữa. Mời. Lần này tỷ võ chiêu thân, chắc là Cừu công tử nắm chắc phần thắng rồi. Làm gì có chuyện đó. Thật ra lần tỷ võ chiêu thân này ta bày ra là vì Chim đại hiệp đó. Gì ta? Chứ còn sao nữa. Cậu là ứng cử viên, con rể lý tưởng nhất trong lòng của lão phu. Chẳng qua là để thuyết phục Ngọc Long, cho nó tâm phục khẩu phục, mới phải ra hạ sách này. Tới lúc đó, trước sự chứng kiến của bá tánh, cậu đánh thắng giành được mối nhân duyên này, vậy Ngọc Long cũng không thể oán trách gì ta được nữa. Hàn tướng quân ưu ái tại hạ như vậy, tại hạ thực sự không dám nhận. Hả? Chẳng lẽ cậu chê con gái ta không xứng với cậu sao? Không phải. Đương nhiên là không phải rồi. Ta cũng biết là không phải. Điều kiện của Tử Vân thật sự là trời sinh một đôi với Chim đại hiệp rồi mà. Từ ngày hôm đó ở Tử Lâu, sau khi cậu cứu mạng của lão phu rồi, trong lòng lão phu đã âm thầm quyết tâm như vậy. Mà nay tâm nguyện của ta đã sắp trở thành hiện thực rồi, trong lòng ta rất vui. Thật không sao kể xiết. Chim đại hiệp, cậu còn điều gì chưa hiểu rõ hay không? Hàn tướng quân, tại hạ vẫn có chuyện quan trọng phải làm, xin phép cáo từ. Thì ra là Hàn tướng quân có ý chọn ngươi làm rể. Dạ. Vậy Triển đại ca, huynh có đồng ý sẽ lên lôi đài không vậy? Sao ta có thể đồng ý được chứ? Tốt quá rồi. Đồng ý đi. Hả? Tại sao về Tam Thúc? Người không thể lấy chung thân đại sự của Triển đại ca ra giỡn như vậy được. Nếu vì ra án mà phải hy sinh Triển đại ca, làm cho con... Dù sao thì Tam Thúc, người vừa không công bằng cũng không liêm chính. Con không phục. Con không phục đâu. Bao Hoàng, con còn quậy nữa thì con ra khỏi phòng này cho ta, không được nghe nữa. Triển hộ vệ, lúc nãy ngươi có nói là ngươi tận mắt nhìn thấy Hàn tướng quân đang chỉ dạy Cừu Ngọc Long luyện võ. Dạ đúng đại nhân, thuộc hạ đã nhìn thấy tận mắt. Đây đúng là điều mà ta đang lo lắng. Ta chỉ sợ Hàn tướng quân đề phòng Tiêu Chính Hạo giành chiến thắng, nên mới hạ quyết tâm tới cùng, truyền tuyệt kỹ độc môn cho Cừu Ngọc Long kia. Lúc đó Tiêu Chính Hạo muốn thắng trên lôi đài e rằng khó khăn. Đại nhân sáng suốt, đây cũng là điều mà thuộc hạ lo lắng. Triển hộ vệ,
sẵn sàng chờ lệnh. Xem tình hình trên lôi đài ra sao rồi quyết định. Dạ đại nhân. Xem tình hình rồi quyết định là sao? Rốt cuộc là phải xem tình hình gì hả Triển đại ca? Tiểu Dân, muội về rồi. Huynh ở đây làm gì? Tính hồn người ta sao? Ta sợ muội ra ngoài nửa đêm rồi bị người ta ăn hiếp. Còn chưa thấy muội trở về, lòng ta không yên. Huynh lo đi luyện công đi, đừng có xen vào chuyện của ta. Tiểu Dân, muội có thể giấu cha muội, giấu được người ngoài, nhưng không thể qua mắt được ta. Muội thành thật nói ta biết đi, muội với tên họ Tiêu kia lén lút qua lại bao lâu rồi? Cái gì mà lén lén lúc chứ? Huynh ăn nói cho đàng hoàng đi. Muội bị vạch trần, thẹn quá giận không trả lời được chứ gì. Ta không cần thiết phải trả lời câu hỏi không đâu của Huynh. Rõ ràng muội lén đi gặp hắn. Muội còn truyền cho hắn kiếm pháp của Hàn gia nữa phải không? Muội làm mất mặt tất cả người Hàn gia rồi. Huynh theo dõi ta sao? Ta chỉ muốn tốt cho muội. Ta sợ muội làm chuyện sỉ nhục cả gia tộc. Huynh đúng là đồ tiểu nhân mà. Hả? Muội vì tên đàn ông đó mà khinh thường ta. Muội đối xử với ta càng lúc càng lạnh nhạt, thậm chí còn sỉ nhục ta, động thủ đánh ta. Muội không sợ ta nói chuyện này cho cha muội biết sao? Huynh nói đi. Chỉ cần Huynh dám nói ra một chữ, ta sẽ chết tại đây cho Huynh xem. Muội vì hắn mà không bàn tới mạng sống của mình. Ta không tin là ta không bằng hắn. Ta sẽ chứng minh là ta tài giỏi hơn, ta tốt hơn hắn. Muội nhất định phải phục ta. Ta tốt hơn hắn. Muội nhất định phải phục ta. Ta tốt hơn hắn. Là Ngọc Long phải không? Còn đang nói chuyện với ai vậy? Cha. Dượng. Thì ra là Tử Vân. Sao mới thấy cha tới là không ai nói gì hết vậy? Cha, con đang so tài với biểu ca. Không còn gì nữa. Vậy con về phòng trước đi. Ai đó? Cô Trấn, cẩn thận, từ từ thôi. Từ từ thôi. Ây da trời. Nhanh lên, chạy đi. Nhanh lên. Ai đó? Hắn chạy mất rồi. Là kẻ nào vậy? Hắn có mục đích gì? Truyền lệnh xuống dưới, canh chừng nghiêm ngặt. Ngài tỷ võ chiêu thân cũng sắp tới rồi, tuyệt đối không được có sơ sót gì đó. Dạ. Tam thúc, không có sai đâu. Hung thủ nhất định chính là hắn. Cù Ngọc Long, hắn đã quen thô bạo với các cô nương rồi, còn dùng vũ lực cưỡng bức xong lại giết người diệt khẩu. Nhạn Nhi chính là bị tên hái hoa độc ác này bức hại. Hung thủ nhất định chính là hắn. Đúng vậy, lão già. Ta cũng tận mắt thấy loại người như hắn nhất định là phải bắt vào quy án trị tội cho rồi. Bao Hưng, tại sao ông cũng hùa theo vậy hả? Dạ. Ta kêu ông canh chừng Hoàng tiểu thư, chứ không kêu ông theo nó đi vào đầm rồng hang hổ quậy phá. Tam thúc, nhưng con nói thật hết mà, không có nửa câu dối trá. Triển đại ca, huynh phải ủng hộ ta, phải tin tưởng ta. Nói thật, Hàn Tử Dân đó sống hay chết cũng đâu phải chuyện của ta. Cô ta bị Cù Ngọc Long đó bức hại rồi, thì huynh không cần phải tham gia tỷ võ chiêu thân gì đó nữa, đúng không? Mắc gì ta phải lo lắng cho an nguy của cô ta. Chỉ tiếc là ta trời sinh đã có lòng hiệp nghĩa rồi, nên không thể ngồi yên nhìn hung thủ tiếp tục hành hung, tiếp tục hại người khắp nơi, tàn bạo mất nhân tính, bức hại người vô tội. Đại nhân, theo lời Bao Hoàng nói thì Cù Ngọc Long quả thực là có chỗ đáng nghi. Chỉ dựa vào lời một phía của Bao Hoàng thì không đủ dùng làm chứng cứ. Chỉ có thể nói Cù Ngọc Long là một manh mối. Chúng ta có thể to gan đặt ra giả thuyết, nhưng mà phải cẩn thận tìm bằng chứng. Hơn nữa, đứng trước pháp luật người người bình đẳng, chúng ta phải làm thế nào để không phạm sai lầm mới được. Thuộc hạ đã biết. Bao đại nhân à, ngài kêu hạ quan làm sao không nhức đầu. Khó khăn lắm, đại hội tỷ võ năm nay mới kết thúc yên ổn. Bây giờ lại thêm một cái tỷ võ chiêu thân đó. Chiêu thân chỉ là giả mà thôi, còn tỷ võ cái này mới là thật đó. Vậy thì đúng rồi. Tri phủ đại nhân, ngài phải nhanh tới đó, dỡ luôn cái lôi đài đó luôn đi cho rồi. Ra lệnh bọn họ không được lên lôi đài đánh, để tránh gây họa. Đi dỡ lôi đài là không còn gì để lo. Đạo làm quan là phải biết cách dùng trí tuệ, dùng sách lược đi tháo gỡ những ân oán, chứ không phải là dùng cách đề phòng dân chúng như vậy. Bằng không,
người dân còn cần quan phụ mẫu ở địa phương làm gì? Bây giờ điều hạ quan lo lắng nhất là Tiêu gia công tử Tiêu Chính Hạo đó cũng sẽ lên lôi đài tỷ võ. Rồi Tiêu tướng quân đứng dưới đài thấy được, nhất định sẽ nổi giận cho coi. Tiếp theo đó nghe không, Tiêu Chính Hạo lại đánh bại hết tất cả anh hùng hảo hán, giành được thắng lợi. Trời ơi, mệt lắm. Vậy là Hàn tướng quân cũng sẽ nổi giận đó. Hàn tướng quân nổi giận thì sẽ không chịu thua đâu. Hàn tướng quân không chịu thua thì Tiêu tướng quân sẽ nổi giận. Tiêu tướng quân nổi giận thì Hàn tướng quân lại càng giận ông ta hơn. Cha, ông trời ơi, bên này nổi giận lôi đình, bên kia nổi trận lôi đình, tiếp sẽ đánh lộn, còn khủng khiếp hơn là đánh nhau với người Liêu nữa. Chính vì lẽ đó, Dương đại nhân, bổn phụ mới phải căn dặn ông tăng cường nha dịch cảnh giới nghiêm ngặt, đề phòng tới lúc đó hai bên không kiềm chế được gây rối, gây bất an cho tất cả bá tánh Thiền Châu. Hạ quan tuân lệnh. Triển hộ vệ. Đại nhân. Về đi. Tỷ võ chư thân bổn phụ cũng không tiện có mặt. Ngươi tự mình cân nhắc thiệt hơn. Tới lúc ngươi cần ra mặt thì cũng không thể từ chối. Nhưng mà đại nhân, cái này không chỉ có tỷ võ mà còn có chiêu thân. Hàng phủ. Mau tới coi đi. Sắp tỷ võ rồi. Toàn là cao thủ võ lâm không đó. Nhanh lên. Sắp tỷ võ rồi. Nhanh lên. Mau tới coi đi. Mấy trận này sắp quyết liệt đến đây nè. Chắc là nhanh lên. Có tỷ võ kìa. Nhanh lên. Sắp rồi. Nhanh lên, sắp có tỷ võ chiêu thân đó. Đi coi thử đi. Đứng yên coi. Thưa các vị, đa tạ các vị đã tới đây tham gia đại hội tỷ võ chiêu thân. Tại hạ Hàn Quy Viễn, cư ngụ ở Thiền Châu. Dựng lôi đài ở đây, một không cầu danh, hai không mưu lợi. Chỉ vì tiểu nữ đến tuổi cập kê mà chưa tìm được phu quân. Nó đã từng có nguyện vọng là không cần phu quân giàu có, chỉ mong là một hảo hán võ nghệ siêu quần. Hay lắm. Tuyệt vời. Hay lắm. Rất hay. Tuyệt vời. Thiền Châu là nơi hòa hổ tàng long, cao nhân hiệp sĩ đông đảo. Ai vẫn chưa thành thân đều có thể bước lên võ đài đánh bại mọi người. Sau đó nếu thắng được tiểu nữ một chiêu một thức, tại hạ sẽ bằng lòng gả tiểu nữ cho người đó. Được lắm. Hay lắm. Hay lắm. Không biết có ai lên tỷ võ không ha? Chắc chắn là phải Tỷ võ bắt đầu. Có vị anh hùng hảo hán nào lên đài hay không? Có ta. Hay lắm. Hay quá. Trời ơi, thầy chùa cũng lên các vị thí chủ đừng cười. Bần tăng chưa từng thành hôn, lên đây kiếm vợ thì có gì đâu không được. Hòa thượng thúi, đụng căn không tỉnh, còn chưa thoát khỏi hồng trần. Chỉ cần thắng được thê tử đẹp như hoa thì ta hoàn tục liền. Mời hai vị. Có quà thưởng đánh người. tu hành để tỷ võ làm gì? Hay quá, võ công cao cường. Có ta. Thua rồi. Hãy xem đi. Ngầu quá. Hay quá. Thắng rồi. Hay quá. Đúng là võ công cao cường. Lụm vợ chắc luôn rồi. Hàn cô nương xin chỉ giáo. Chạy chút. Có ta. Hay lắm. Nữa kìa. Hay lắm. Hay. Đúng là anh Tuấn Tiêu soái ha. Cha truyền thụ cho Ngọc Long không phải là Lịch Tuyết kiếm, mà là hổ đầu câu đã thất truyền từ lâu. Tiểu tử thúi, cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Muốn tỷ võ cùng tỷ dân cô nương phải qua cửa của ta trước.
Đúng rồi, đánh đi. Hay quá. Đánh không cao cường quá. Đánh hay thiệt đó. Nhìn đi. Không biết ai thắng ai thua nữa. Lợi hại quá. Sao nó thua rồi? Quả nhiên Ngọc Long không làm ta thất vọng. Võ công tiến bộ thần tốc. Võ nghệ không bằng ai, còn đòi lên lôi đài cho xấu mặt. Cút. Còn ai dám lên đây nữa không? Còn ai nữa không? Còn ai dám lên nữa không? Lên mau đi. Hay quá ha. Cắn rồi sao nữa? Võ hay quá trời. Chắc không ai dám lên nữa đâu. Rồi, không biết còn ai không ta? Đánh hay lắm, đánh hay lắm. Nếu không còn ai lên đài tỷ võ nữa thì tuyên bố vị cựu anh hùng này giành chiến thắng, được quyền tỷ võ và hàng cô nương tại đây. Không có ai hết hả ta? Còn ai nữa lên không? Còn ai lên nữa vậy người ta thắng là Quynh lên đi. Lên đại đi, trời ơi. Có ta. Ai thắng? Hay lắm. Gì để hiệp ý, ông này quen quá trơn nè. Tiêu Chính Hạo, ngươi còn không nghĩ lại mình là kẻ thù, dám lên lôi đài này gây chuyện nữa sao? Đã là tỷ võ chiêu thân thì hoàn toàn không có hạn chế là kẻ thù hay là con cháu nhà nào chứ. Đúng rồi. Bớt nói nhảm đi. Có giỏi thì tới đi. Rồi đánh rồi kìa, đánh rồi. Im đi, đừng nói nữa để coi đi. Chính Hậu. Chính Hậu. Tử Vân. Dạ. Tiểu thư. Túc Túc. Con làm vậy còn ra thể thống gì? Đấu lôi đài vẫn chưa xong mà. Trời ơi. Tiểu thư, đừng làm cha cô nổi giận. Chính Hậu. Rồi, thua luôn rồi. Chính Hậu. Thiếu gia. Thiếu gia của con đó. Thiếu gia. Còn ai dám lên nữa không? Nếu không còn ai nữa, tại hạ sẽ mời hạng cô nương ra chỉ giáo vài chiêu. Chờ đã. Ý, ai vậy? Hay gì kia lại? Ôi, võ công cao cường quá. Hay lắm, lại thêm một người nữa kìa. Hay lắm. Cái này sao lắm quá ta? Không tới quá. Không phải vụ này. Không biết là ai luôn. Không biết ai nữa. Không biết là ai. Vụ này hay nghe. Thúc Thúc, người đã nói là Chim Đại Hiệp không có ý tham gia mà. Mời chỉ giáo. Xuất chiêu đi. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Hay lắm. Quá được rồi. Hay Quá đi. đi. Người lạ đã thắng rồi kìa. Đánh hay thiệt á. Đánh đẹp quá trời đẹp luôn. Không biết vị cao thủ này tên là gì ha? Hay thiệt. Chim Đại Hiệp. Đúng là võ công cao cường. Chim Đại Hiệp, đánh lôi đài không đánh tới giờ phút cuối cùng là không thể bước xuống đâu. Mời cùng tiểu nữ so chiêu coi sao. Tử Vân. Trước mặt bao nhiêu người ở đây, tốt nhất nghe lời cha cô đi. Hay lắm. Đánh Rồi, đi. đánh luôn kìa. Đem kiếm. Lợi hại. Công tử này võ công cao cường. Không biết gì tiểu cô nương Coi ai kia thắng. lại không? Lợi hại quá. Trận này hay nè. Người đánh không lại cũng có sao đâu. Hàng cô nương xin thất lễ. Bớt nói nhảm đi. Hay quá. Hàng cô nương. Hàng cô nương quả nhiên là cao thủ đệ nhất Thiền Châu. Tại hạ xin nhận thua. Sao vậy? Ủa, tự nhiên kỳ vậy? Sao tự nhiên vậy? Chiến đại ca. Chuyện sao?
Ê, Triển đại ca. Ôi quá à. Võ chưa thân sao thành như vậy? Cuối cùng là sao? Sao mà không chuyện vậy? Thôi đi về. Hết chuyện rồi, đi về. Chính Hạo. Chính Hạo. Đại phu, con trai của ta bây giờ sao rồi? Lệnh công tử mũi miệng chảy máu, môi thì thâm đen, toàn thân lạnh run, tất nhiên là đã trúng kịch độc. Lão gia, phu nhân, để ta giúp thiếu gia làm ấm người. Vậy ông mau giải độc cho nó đi. Đúng đó đại phu, xin ông nhất định phải cứu được con trai ta. Không phải ta không cứu, mà là do ta bất lực rồi. Ta hiểu ra rồi. Ý ông là kịch độc trên hổ đầu câu này chỉ có thuốc giải độc môn mới giải được. Nhưng mà chúng ta không thể tới Hàn gia để xin thuốc giải được. Đúng rồi đó. Ông là đại phu, ông nhất định phải có cách. Ông nhất định phải nghĩ ra cách. Lão gia, thứ lỗi cho tiểu nhân bất tài. Tiểu nhân xin cáo lui. Đại phu, nè, ông đừng đi mà đại phu. Đại phu à? Lão gia, phu nhân, tôi lập tức đi tìm một đại phu khác về đây nghe. Ngươi đứng lại. Dạ. Dù cho ngươi đi mời ngự y của hoàng thượng tới cũng không được đâu. Cái thứ đồ không ra gì cả ngươi. Bề ngoài thì dân dã nghe lời ta, nhưng mà âm thầm có ý định đi làm con rể người ta. Như vậy là tự rước quả vào thân rồi. Ta không thể chờ được nữa đâu. Chuyện đã tới nước này rồi, chúng ta chỉ có thể cầu xin ông ta. Ta không đi. Vì cứu mạng con trai ta không nghĩ tới quá nhiều thứ. Thể diện cái gì, tôn nghiêm cái gì, không cần biết tới nữa. Ta phải cứu con trai của ta. Ông không đi thì ta đi. Quay lại, đứng lại đó. Tướng quân đại nhân, ta đã nghe lệnh của ông cả đời này rồi, nhưng lần này ta không thể nghe ông được nữa. Ta nhất định phải đi. Ta không thể cứ trơ mắt nhìn con trai của ta chết ngay trước mắt mình. Ta không thể chịu nổi. Ta phải cứu nó. Cho dù chết ta cũng phải cứu nó. Còn chết để già, người chết lưu danh. Nếu như bà quỷ đi thành danh cùng với thể diện cả đời của ta, ta sẽ hận bà. Ông cứ hận đi. Chỉ vì cái thể diện của ông mà ngay cả tính mạng con trai ông cũng hy sinh. Ông như vậy, ta sẽ coi thường ông đó. Đây không chỉ là vấn đề thể diện, đây là vấn đề thắng thua thành bại. Chúng ta với họ hàng kia kết thù kết oán đã không đội trời chung. Hắn chỉ đang tìm mọi cách để sỉ nhục đánh bại chúng ta mà thôi. Ai kêu ta con chúng ta không ra gì lại đi yêu con gái của hắn. Tất cả mọi chuyện là do nó tự rước quả vào thân. Đánh không lại, đánh thua thì phải chịu. Dù cho nó có mất mạng tại đây cũng phải chịu thôi. Hôm nay người thua là con trai chúng ta. Nếu như bà tới đó thì người thua là ta, bà có biết không? Bà sẽ ép ta phải đầu hàng trước mặt họ hàng kia. Vậy thì thà rằng bà giết ta luôn đi cho rồi. Nhưng mà con trai của ta đáng chết hay sao chứ? Hàng phủ. Còn nói cha nghe, còn với tên tiểu tử thúi Tiêu Chính Hạo đó có quan hệ gì? Có phải đã qua lại lâu rồi không? Nếu không còn thấy nó bị thương, tại sao lại kích động tới như vậy chứ? Trong tình cảnh tỷ võ chịu thân công khai như vậy, còn ở trước mặt bá tánh mà con quên mất mình là ai. Con còn quên luôn mình là con gái của Hàn Quy Viễn này. Con làm cha mất hết thể diện rồi. Con... Ngọc Quyên, con nói đi, con biết chuyện của nó và tiểu tử thúi kia phải không? Con
Con không biết. Con Ngọc Long, con đó chắc là con biết phải không? Con chỉ nghe qua thôi. Cái gì mà chỉ nghe qua chứ? Sao con không nói cho ta biết sớm? Tại sao vậy? Con chưa xác thực. Ngọc Long không dám nói bừa với Dượng. Tâm Kiều, còn ngươi bình thường thân thiết với mấy đứa nó, toàn nghe kêu người thúc thúc. Ngươi nói đi, chắc ngươi phải biết rồi đúng không? Mạc tướng. Cha đừng hỏi nữa. Không liên quan gì tới họ. Không có ai biết chuyện gì hết đâu. Là con gạt cha, là con gạt mọi người. Vậy là con đang thừa nhận. Con thừa nhận con với tiểu tử thúi đó có tình cảm đáng xấu hổ. Không có gì là tình cảm đáng xấu hổ hết. Con với Chính Hạo thật lòng yêu nhau. Chúng con trân trọng lẫn nhau, tán thưởng lẫn nhau. Hy vọng cha có thể tác thành cho tụi con. Con đúng là không biết liêm sĩ mà. Ta phải giết chết ngươi. Để người sống trên đời này chỉ làm nhục gia phong Hàn gia chúng ta mà thôi. Tướng quân xin bớt giận. Xin Dượng bớt giận. Dượng ơi, đừng giết dân tỷ tỷ. Các ngươi. Tướng quân, Mạc tướng xin thay tiểu thư chịu tội. Ngài muốn giết tiểu thư, chỉ bằng giết Tâm Kiều trước đi. Đừng tưởng là ta không dám giết ngươi nghe. Dượng. Cha. Người đâu? Tướng quân có gì sai bảo? Đem tiểu thư xuống dưới, nhốt vào phòng, không cho phép ra ngoài một bước. Dạ. Phim được dịch và lồng tiếng. Phim Tiểu thư đi thôi. Cha. Khách điếm Tứ Châu. Đại nhân, Hạ quan tập trung binh lính, sẵn sàng chờ lệnh bên ngoài. Cũng may là không cần phải dùng tới. Hai nhà Tiêu Hàn bọn họ không có mất kiểm soát làm loạn. Kết quả như vậy đã đủ cho ta hài lòng rồi. Nhưng mà Tiêu công tử bị thương trúng độc, nay chỉ còn sống được 7 ngày nữa thôi. Đây cũng là một chuyện nghiêm trọng. Chúng ta không thể thấy chết không cứu. Bao đại nhân nói rất có lý. Hạ quan hồ đồ quá, hồ đồ. Thuốc giải chỉ có ở chỗ Hàn gia. Nhưng với tình trạng thù hận của hai bên như hiện nay mà nói, Hàn gia sẽ không bao giờ cho thuốc giải đâu. Hạ quan ra lệnh phải đưa. Với tính cách của Hàn tướng quân, ông ta sẽ thà chết không phục. Hơn nữa, cũng như Triển hộ vệ đã nói, dùng độc ở trong giang hồ đó là chuyện thường thấy. Đối với những người tập võ cũng không phải là lạ. Dù là quan phủ cũng không thể trị tội ông ta được. Vậy thì phải làm sao chứ? Tiêu công tử lẽ nào không còn cách cứu hay sao? Công tôn tiên sinh. Đại nhân, ông tinh thông y thuật, phải nhanh chóng tới Tiêu gia một chuyến, có thể giúp Tiêu công tử giải độc cứu mạng. Dạ, học trò đi ngay lập tức. Mời hai vị. Phu nhân, tri phủ đại nhân đưa một vị đại phu tới cho chúng ta đây nè. Con trai chúng ta có thể được cứu rồi. Đại phu, cầu xin ông nhất định phải cứu con trai ta. Ta cầu Xin yên tâm, ông. ta nhất định cố gắng hết sức mình. Để ta bắt mạch cho lệnh công tử trước. Chính Hạo. Sao rồi đại phu? Con trai ta có hy vọng không? Lệnh công tử trúng loại kịch độc này hiếm có trên đời. Nếu như không có thuốc giải của Hàn gia, thật sự là không thể cứu. Vậy phải làm sao đây? Tại hạ có một cách này tạm thời, coi như giảm bớt chất độc trong cơ thể công tử. Ít nhất có thể kéo dài thêm tới 10 ngày. Sống thêm ngày nào hay ngày đó. Đại phu, hãy mau chữa trị cho con trai của ta đi. Đại phu, vậy thì 10 ngày sau đó con trai ta có phải cũng vẫn không tránh khỏi cái chết không?
Đừng có suy nghĩ nhiều như vậy. Cứ để Tiêu công tử dùng thuốc trước, giảm bớt đau đớn cho cậu ấy trước đi. Tri phủ đại nhân nói rất đúng. Mời. Tiểu thư, mời dùng bữa. Ta không ăn, ta muốn ra ngoài. Nè tiểu thư. Cha. Người lui đi. Dạ, lão gia. Cha, Chính Hạo bị trúng kịch độc, giờ này còn chưa rõ sống chết. Con rất lo lắng cho huynh ấy, con muốn đi gặp huynh ấy. Cha ơi, nếu như con không được gặp Chính Hạo nữa thì chắc con sẽ thật sự phát điên lên mất. Con cầu xin cha hãy thương con. Xin cha hãy cho con đi gặp Chính Hạo một lần đi cha. Tử Vân à, không phải con xin cha, mà là cha xin con đó. Làm ơn tha cho cha có được không? Đừng đưa ra mấy yêu cầu tàn nhẫn đó để hành hạ cha nữa, có được không? Cha thật sự không biết con là con gái của Hàn gia, tại sao con có thể làm ra những chuyện như vậy? Chẳng lẽ con đã quên cái chết của ca ca Phi Vân và của mẹ con rồi sao? Năm xưa nếu không tại vì Tiêu Huyền Phong đó cố ý phái ca ca con tới sông Hắc Sa nguy hiểm nhất để đánh trận, ca ca con cũng sẽ không chết trận ở ngoài sông Hắc Sa. Và lúc nó chết, thậm chí còn không tìm lại được thi thể. Mẹ con chịu không nói tin dữ này, ngày nào cũng khóc lóc thảm thiết. Đầu tiên khóc sưng hai mắt, rồi tới khóc mù mắt, cuối cùng ngã xuống không dậy nổi nữa. Mẹ của con đã khóc tới chết như vậy đó, con không nhớ sao? Hai mạng người đó, Tiêu Huyền Phong đã nợ Hàn gia chúng ta 2 mạng người. Mối thù sâu như biển đó, sao con có thể coi như chưa từng xảy ra, còn dám âm thầm qua lại với con trai của hắn ta? Tử Vân à, cho dù con có quên đi sự tồn tại của cha, cũng không quan tâm tới sự đau khổ của cha, nhưng sao con có thể đối xử với ca ca đã chết của mình, đối xử với người mẹ đã chết của mình như vậy chứ? Cái chết của ca ca và mẹ con chưa dám quên một ngày. Nhưng mà cha ơi, cha không hiểu về Chính Hạo. Huynh ấy khác với cha của huynh ấy. Chuyện của ca ca và mẹ, huynh ấy cũng bất lực. Hơn nữa huynh ấy còn là vô tội. Người phái ca ca ra trận là cha của huynh ấy chứ không phải là huynh ấy. Từ nhỏ cha đã dạy con thế nào, lẽ nào con có Tiêu Chính Hạo thì quên hết tổ tiên, quên đi cha mẹ sao? Tất nhiên là không phải. Con chỉ hy vọng cha có thể lùi lại một bước để suy nghĩ. Tình yêu và tình thân có thể cùng tồn tại, có thể đứng ngang hàng với nhau. Con đâu thể nào vì yêu Chính Hạo một phần mà bất thương cha mẹ một phần chứ. Câm miệng! Đừng có nói với cha yêu hay không yêu nữa. Trong lòng cha chỉ có thù hận mà thôi. Tử Vân à, con thật sự đã làm cha đau lòng quá rồi. Cha đã dành bao tâm huyết khuyên can mà con vẫn cố chấp không tỉnh ngộ. Vậy thì đừng có trách cha không niệm tình cha con cứ ở trong phòng này cho tới hết đời đi. Cha! Cha ơi! Người đâu? Dạ. Khóa cửa phòng của tiểu thư lại cho ta. Khóa kỹ lại, không cho phép nó ra khỏi phòng một bước. Cha! Dạ. Cả Công Tôn tiên sinh cũng phải bó tay. Bây giờ chỉ còn một cách là lấy thuốc giải của Hàn gia. Xem ra chỉ định nhờ giao tình của Triển hộ vệ và Hàn tướng quân, người đích thân tới đó thử xem sao. Thuộc hạ chỉ lo là Hàn tướng quân tới giờ còn để bụng chuyện cũ, không chịu nể mặt thuộc hạ. Nếu đã là vậy, Triển hộ vệ cần phải tới phủ tướng quân
trịnh trọng xin lỗi Hàn tướng quân, mong ông ta tha thứ cho mình. Sẵn đó thăm hỏi Hàn cô nương xem bây giờ như thế nào. Dạ, đại nhân. Cho ta vào trong. Ta nhất định phải gặp tướng quân các ngươi. Không được. Các ngươi đi thông báo, nói ta là phu nhân của Tiêu Quyền. Không được đâu. Tướng quân có lệnh không gặp người của Tiêu gia các người. Bà đi về đi. Có chuyện gì? Hàn tướng quân. Thì ra là bà Tiêu phu nhân. Đúng vậy, là ta. Hàn tướng quân, chắc ngài cũng không quá ngạc nhiên. Chắc ngài cũng đoán ra được ta tới đây mục đích là gì. Đúng là thời thế thay đổi không ai lường trước được. Tiêu gia các người bây giờ phải tới đây hạ mình cầu xin Hàn mỗ đó. Ngài nói rất đúng. Con trai của ta đang lâm nguy. Vì cứu mạng con trai, ta chấp nhận lời cầu xin. Xin ngài hãy cho ta thuốc giải. Ta sẽ cảm kích ơn nghĩa trọn đời. Cho bà thuốc giải à? Sao bà ngây thơ quá vậy? Con trai của bà dụ dỗ con gái của ta vẫn chưa tính sổ với nó. Bây giờ nó rơi vào kết cục trúng độc sắp chết là tại sao? Là tại tội của nó đáng chết. Chính Hạo và lệnh ái cho dù có lén lút yêu thương nhau cũng là chuyện hai bên tình nguyện. Sao có thể chỉ trách con trai của ta thôi? Cho dù là con trai ta thực sự có hành động dụ dỗ gì cũng không tới mức phải chết như vậy. Vậy ý của bà là con gái ta dụ dỗ con trai của bà sao? Ta không dám nói như vậy. Ta chỉ là... Ngoài miệng bà không nói như vậy, nhưng trong lòng bà đang nghĩ như vậy đó. Tiêu phu nhân, chúng ta không còn gì để nói với nhau nữa. Mời về cho. Hàn tướng quân, ta quỳ xuống cầu xin ngài có được không? Chính Hạo nó bây giờ toàn thân lạnh run, rên rỉ không ngừng. Ta thấy nó đau đớn như vậy. Ta là người làm mẹ thật sự là lòng đau như dao cắt. Hàn tướng quân, ta cầu xin ông đại từ đại bi, ông tội nghiệp cho tâm lòng của người làm mẹ như ta đi có được không? Ông đừng nhẫn tâm như vậy. Ta nhẫn tâm như vậy đó thì sao? Ta vô tình như vậy thì sao chứ? Ta muốn làm cho Tiêu gia các người nếm thử nỗi đau mất con giống như ta. Con trai của ngài phi dân là chết ngoài sa trường hy sinh vì nước. Sao ngài có thể đổ hết tội lên đầu của Tiêu gia chúng ta chứ? Còn không thì như vậy, ngài hãy giết ta đi, ta đền mạng cho. Ngài đừng tìm con trai ta. Con trai ta là vô tội. Để ta thay nó, ta đền cho các người một cái mạng được chưa? Có được không Hàn tướng quân? Có được hay không vậy? Chưa? Hàn tướng quân, có được không? Có được hay không vậy? Hàn tướng quân. Đi đây, mau đi, đi Hàn tướng quân, Hàn tướng quân, Hàn tướng quân. Đi về đây các bà này. Phu nhân, phu nhân ơi. Đó là Tiêu phu nhân phải không? Làm ơn Tiêu phu nhân, con trai. sao bà lại quỳ ở đây? Mau đứng lên đi. Ta muốn thuốc giải. Ta muốn cứu con trai. Ta không hiểu nổi trên dưới Hàn phủ này không có ai là người tốt hết. Một người mẹ ở đây khóc tới đứt ruột như vậy mà bọn họ lại thấy chết không cứu. Tiêu phu nhân, để chúng ta đưa bà về trước. Đừng nên dầm mưa ở đây. Chuyện thuốc giải để ta nghĩ cách. Hôm nay mà ta không lấy được thuốc giải, ta không về đâu. Tiêu phu nhân. Hàn tướng quân. Tiêu phu nhân. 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 Ta đã dặn dò bao nhiêu lần kêu bà đừng có đi rồi, mà bà không chịu nghe. Bây giờ thấy chưa, thuốc giải cũng không lấy được. Hắn cố tình muốn để con chúng ta chết rồi. Bà còn đi xin làm cái gì? Bà không thấy tự trước nhục vào thân sao? Bà còn giấu ta làm tới chuyện như vậy nữa. Bà muốn ta phải làm sao đây? Bà không muốn để ta sống nữa đúng không? Tiêu tướng quân, Tiêu phu nhân vì đau lòng quá độ nên mới bị ngất đi thôi. Bây giờ bà ấy khó khăn lắm mới tỉnh lại được. Cũng nên nghĩ cho sức khỏe của bà ấy. Đừng trách móc bà ấy nữa. Hai vị đây là... Ta tên Ba Hoàng, còn đây... Tại hạ họ Chim, tên Chiếu. Chúng ta là bằng hữu của vị công tôn đại phu lần trước chữa trị cho Tiêu công tử. À, vậy thì đa tạ hai vị. Xin mời ngồi. Coi mấy người, ai nấy chỉ biết than ngắn thở dài, không có hy vọng gì hết trơn. Ta mà là mấy người thì sẽ đi bắt sống tên khốn kiếp Cừu Ngọc Long đó. Hắn chính là kẻ đầu sỏ gây ra tất cả mọi chuyện. Bắt hắn về làm con tin, đổi thuốc giải, còn có thể báo thù cho Nhạn Nhi nữa. Báo Quan, Nhạn Nhi.
Cô nói như vậy nghĩa là sao? Cô nói Nhạn Nhi là do Cừu Ngọc Long sát hại hả? Thì ra hắn chính là hung thủ. Các người không cảm thấy hắn là kẻ đáng nghi nhất sao? Bao Quang, hắn... nè, cô nói đi, ta muốn biết hung thủ là ai. Hay, đúng rồi đó. Sao lại không cho ta nói chứ? Mấy người coi Cừu Ngọc Long đó tác hoài tác quái, ỷ thế hiếp người đúng không? Rõ ràng hắn là hạng ăn chơi không ra gì, nhìn thôi cũng thấy đáng ghét rồi. Còn nữa nha, hắn còn cưỡng ép người khác, ức hiếp con gái nhà lành. Mấy người nói có phải hắn rất đáng hận không? Còn nữa nha, trên hổ đầu câu có bôi độc. Người muốn lấy mạng Tiêu công tử ngoài hắn ra thì còn ai nữa? Đừng nói nữa mà. Cừu Ngọc Long, người sát hại Nhạn Nhi, còn làm hại con trai ta. Người đúng là đồ độc ác. Tiêu tướng quân, tất cả chỉ là suy đoán của một mình Bao cô nương thôi. Cừu Ngọc Long, ta quyết không tha cho ngươi. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Hàng Phủ. Chim Mổ bái kiến Hàng tướng quân. Cuối cùng cậu cũng tới. Lão phu chờ một lời giải thích của cậu lâu lắm rồi đó. Chim Mổ học không thành tài, võ nghệ kém cỏi, bại dưới tay lệnh ái. Phụ lòng kỳ vọng của tướng quân dành cho ta thật sự hổ thẹn, cho nên hôm nay mới tìm gặp tướng quân tạ tội. Mong tướng quân đừng trách. Ăn nói lung tung. Lão phu tập võ cả đời. Cậu dùng chiêu thức và tư thế gì? Lão phu nhìn qua một cái là biết ngay. Cậu rõ ràng không muốn thắng trên lôi đài. Mục đích của cậu là ngăn cản Ngọc Long chiến thắng. Cậu nói đi, thật ra cậu là ai? Cậu có mục đích gì? Lão phu không thù không oán với cậu, sao lại đối xử với ta như vậy? Đúng, người nói rõ ràng. Cừu Ngọc Long ta đắc tội gì với ngươi? Tại sao ngươi cố ý phá đám, phá hoại nhân duyên của ta? Nè, họ Cừu kia, ngươi ăn nói cho đàng hoàng. Ngươi là hạng lưu manh đầu đường xó chợ, ác bá địa phương, ai thấy cũng phải giết hết. Chim đại ca giữa đường gặp chuyện bất bình, hành hiệp trượng nghĩa, đứng ra thay bá tánh địa phương, đòi lại công bằng thôi. Giờ sao, ngươi thua mà không tâm phục khẩu phục hả? Được thôi, vậy thì đánh lại một trận đi. Tới đây, ta không sợ ngươi đâu. Ta hiểu ra rồi. Cô chính là kẻ ngày hôm đó muốn dùng mấy món vỏ mèo quà của mình dỡ bản hiệu Thiện Châu đệ nhất gia của nhà ta. Đúng lúc đó ta nghi ngờ cô là gian tế của Tiêu gia. Chu thúc thúc, ta nhớ lúc đó người có chung suy nghĩ này với ta, có đúng không? Ta đã thấy lạ rồi. Chim đề hiệp sao lại cùng ra vào với gian tế của Tiêu gia vậy? Còn gì mà chưa rõ ràng? Dượng, cái kẻ tên Chim Chiếu này chắc chắn là cùng một vụ với Tiêu gia rồi. Hắn do Tiêu gia phái tới để phá hoại lôi đài, làm cho con mất mặt, cố ý muốn làm cho Hàn gia không dám ngẩng đầu trước mặt bá tánh Thiền Châu nữa. Chim Chiếu, cậu giải thích thế nào đây? Hàng tướng quân, thật ra ta cùng với Bao cô nương đều ở nơi khác tới đây. Chúng ta chỉ dựa vào một bầu nhiệt quyết để hành tẩu giang hồ. Cũng có thể do chúng ta lo chuyện bao đồng nên chọc giận các người. Hy vọng ngài thông cảm cho. Rõ ràng là tới để gây chuyện thị phi, hại con gái ta mất danh dự, hạ nhục danh hiệu đệ nhất gia của Hàn gia. Cậu nói lão phu làm sao nuốt trôi cục tức này được? Hàng tướng quân, vào ngày tỷ võ chiêu thân, Chim Mổ vì nhìn thấy Tiêu công tử trúng độc, vì hòa bình giữa hai gia đình, trong lúc nóng lòng nên mới bạo gan nhảy lên lôi đài. Xin để tại hạ nói một lời thẳng thắn tại đây. Dùng độc tỷ võ tất nhiên là người trong giang hồ chấp nhận được, nhưng dù sao cũng không quang minh lỗi lạc. Không biết theo Hàng tướng quân có đúng vậy không? Cậu nói vậy cũng đúng, nhưng mà ân oán giữa hai nhà Tiêu Hàn sao cậu có thể hiểu được chứ? Có thể Chim Mổ không hiểu được ân oán của hai nhà Tiêu Hàn, nhưng mà Chim Mổ vẫn luôn tin rằng quan gia nên giải không nên kết. Hơn nữa tính mạng là vô giá. Làm sát người vô tội thì sẽ làm thù oán sâu nặng, tạo thành bất hạnh lớn hơn nữa. Chính vì vậy Chim Mổ tới đây hôm nay mạo muội xin Hàng tướng quân nương tay một lần, giao ra thuốc giải, cứu mạng Tiêu công tử vốn vô tội. Lại thêm một kẻ tới đòi thuốc giải. Vậy cậu tới đây để xin lỗi cũng là giả thôi. Chuyện thuốc giải này ta đã nói rất rõ ràng với Tiêu phu nhân rồi. Ta không muốn nhắc lại một lần nào nữa. Ta chỉ có một câu thôi, đừng có nằm mơ. Hàng tướng quân, Nè, ông hung dữ quá vậy. Ông già vậy rồi còn mày đặt hung dữ, coi chừng tổn Bao thọ. Quang. Ta làm sao hả? Ta thì làm sao? Không đủ còn rồi gì Bao để nói nữa Bao hả? Quang. Đủ rồi. Các người đừng ép người quá đáng, nếu không đừng trách ta ra tay. Được đó, tốt nhất là kêu Thiên Kim tiểu thư nhà ông ra đây luôn. Muốn đánh thì đánh một lần cho đã. Cô nói đủ chưa vậy? Xin lỗi Hàng tướng quân, xin phép cáo lui. Đi thôi. Tại sao chứ? Đi. Còn chưa đòi được thuốc giải mà. Tiêu công tử đó sắp chết tới nơi Đúng rồi. Ê,
Chim Đại Hiệp. Cô là... Ta là muội muội của Cừu Ngọc Long, Cừu Ngọc Quyên. Ngọc Quyên cô nương, cô tới tìm tại hạ sao? Chỗ ta có thuốc giải, xin Chim Đại Hiệp đưa ta đi gặp Tiêu công tử. Vậy thì tốt rồi. Công tôn tiên sinh tinh thông y thuật, cũng từng chuẩn bệnh cho Tiêu công tử một lần. Cô theo ông ấy là tốt nhất rồi. Đúng. Nào, mau theo ta. Chính Hạo, con ơi. Phu nhân, con trai ta được cứu rồi. Lão già. Phu nhân, đây là Ngọc Quyên cô nương của Hàn gia, tới đây đưa thuốc giải cho con trai chúng ta. Ngọc Quyên? Sao có thể được? Ta không nằm mơ đó chứ. Phu nhân, Tiêu công tử. Không nên chậm trễ, mọi người ra ngoài trước đi, để ta chữa trị cho Tiêu công tử. Còn thuốc này cuối cùng có công hiệu không? Sau một nén nhang nữa sẽ biết ngay. Được, chúng ta ra ngoài đi. Đi. Chúng ta đi. Phu nhân, bình tĩnh. Trong quá trình thử độc này, Chính Hạo sẽ toàn thân sưng đỏ, nội tạng thiêu đốt, đau đớn khó chịu, và phải cố gắng bình tĩnh. Chúc mừng, lệnh công tử đã tỉnh lại rồi. Chính Hạo, con trai yêu quý của mẹ, con thực sự sống lại rồi. Chính Hạo, cuối cùng con cũng tỉnh rồi. Hiểu gia, cậu tỉnh thật rồi. Mẹ ở đây. Chính Hạo, mẹ ở đây. Chính Hạo, mẹ ở đây. Mẹ ở đây nè con. Mẹ, hình như con đã leo hết một ngọn núi, rồi lại leo thêm một ngọn núi nữa, làm cho con rất mệt. Con mệt lắm. Được rồi, không sao nữa đâu, không sao. Chỉ cần con lo nghỉ ngơi cho khỏe lại là được. Chính Hạo. Ngọc Quyên cô nương tới đưa thuốc giải để cứu mạng Tiêu công tử. Ông chắc chắn đó là thuốc giải của Hàn phủ à? Bẩm đại nhân, trên miệng bình thuốc giải có khắc một chữ Hàn, đúng là của tổ tiên Hàn gia, luyện chế từ máu của loài hồng xà, chỉ có trên núi Trường Bạch vào 50 năm trước, bí dược giải độc độc môn. Thuốc này đúng là đã có hiệu quả. Tiêu Chính Hạo hiện giờ đã khôi phục nguyên khí, không còn đáng ngại nữa. Vì bình thuốc giải này mà khó khăn bao nhiêu, dù là triển hội vệ đây khuyên nhủ Hàn tướng quân bằng lý lẽ, hay là Tiêu phu nhân đau khổ cầu xin như thế nào, cũng không thể làm ông ta dao động. Thật không ngờ cuối cùng lại để cho Ngọc Quyên cô nương lấy được. Thực sự là rất đáng ngạc nhiên. Đại nhân, thuộc hạ nhiều lần ra vào Hàn phủ, cũng từng gặp Ngọc Quyên cô nương mấy lần. Thấy cô ấy im lặng, không nói đứng yên một chỗ. Từ khí chất tới tính tình đều hoàn toàn trái ngược với ca ca Ngọc Long. Bổn phủ vẫn còn chưa hiểu được. Hiển nhiên Hàn tướng quân sẽ không bao giờ thay đổi ý định, chủ động đưa ra thuốc giải. Vậy thì một cô gái yếu đuối như Ngọc Quyên cô nương, không có tiếng nói nào trong Hàn gia, làm sao có thể dễ dàng lấy được thuốc giải? Đại nhân, theo thuộc hạ quan sát, Ngọc Quyên cô nương này cũng biết võ công, có điều không phải cao cường. Chắc chắn cô ấy giấu giếm mọi người, trộm lấy thuốc giải. Dạ đúng. Đại nhân, qua thần sắc của Ngọc Quyên cô nương thì học trò có thể nhìn ra được cô ấy có tình cảm với Tiêu Chính Hạo. Chắc cũng là vì mối tình sâu đậm này, cô ấy mới lấy hết can đảm ra đi trộm thuốc giải. Phim được dịch và lồng tiếng. Suy đoán này hoàn toàn chính xác rồi. Bổn phủ vẫn còn mối nghi ngờ lớn nhất. Tự dân cô nương vốn nặng tình với Tiêu công tử hơn cả Ngọc Quyên cô nương đang ở đâu? Vì sao người trộm thuốc giải không phải cô ấy? Đại nhân nhắc tới, thuộc hạ mới nhớ ra. Ngày hôm đó lúc đi xin thuốc giải, thuộc hạ không gặp Tử Dân cô nương. Lẽ nào... Chỉ sợ sau khi Hàn tướng quân biết tình cảm giữa Tử Dân cô nương và Tiêu công tử, đã ra lệnh trừng phạt Tử Dân cô nương nặng nề như thế nào đây?
Tử Dân cô nương không thể nào bỏ mặt Tiêu công tử không hỏi tới, trừ khi hành động của cô ấy bị hạn chế. Đây cũng chính là nỗi lo của bổn phủ. Triển hộ vệ không được lơ là sơ suất, cần phải điều tra rõ, tránh để xảy ra thêm bi kịch nào khác. Dạ, đại nhân. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Mất một bình thuốc giải rồi. Là kẻ nào? Kẻ nào đã ăn trộm? Có phải con không? Con, Dượng, sao có thể là con? Chẳng trách Tiêu Chính Hạo khỏe lại, nhất định là có nội gián. Tướng quân, có chuyện gì mà ngài nổi giận như vậy? Ngươi phải không? Không phải người đã lấy trộm thuốc giải cho Tiêu gia? Sao? Tướng quân, dù thuộc hạ có 10 cái đầu cũng không dám làm chuyện phản bội ngài như vậy. Không thể nào là Tử Dân. Nó đang bị nhốt trong phòng mà. Ngọc Quyên, là cô à? Hả? Ngọc Quyên, sao lại như vậy? Dượng à, con Dượng ơi, con... Đúng là to gan lớn mật. Người dám phản bội ta. Người không muốn sống nữa sao? Ngọc Quyên, muội điên rồi. Sao muội có thể làm ra những chuyện như vậy? Muội bị ma quỷ sai khiến rồi. Một mình Tử Dân bị tên tiểu tử đó dụ dỗ đã đủ làm cho Dượng đau lòng rồi. Sao muội cũng phải chen chân vào chứ? Đủ rồi. Chẳng lẽ ngươi cũng yêu con trai của Tiêu Quyền Phong đó sao? Dượng ơi. Thật không ngờ tên tiểu tử thúi đó lại có sức hút tới như vậy, dụ dỗ cả hai đứa con gái của ta. Hàng mổ làm người đúng là thất bại. Con ruột bất hiếu, nuôi một đứa cháu gái như ngươi cũng phản bội lại ta. Ta thật hối hận khi năm xưa đem ngươi về nuôi. Năm ngươi 10 tuổi, cha mẹ ngươi chết rồi. Ngươi với Ngọc Long còn nhỏ lại phải lưu lạc đầu đường xó chợ. Đúng ra ta nên để các ngươi chết đi. Sao đem các ngươi về đây nuôi lớn như vậy chứ? Sao phải nuôi dưỡng ngươi? Đem ngươi về chỉ làm ta giận dữ thế mà thôi. Dượng ơi. Hàng tướng quân, ngài định đánh chết cô ấy à? Ta đang muốn đánh chết nó mới hả được cơn giận trong lòng. Dù cô ấy có phạm tội tày trời, cũng có quốc pháp chế tài, không được lạm dụng tư hình xử trí. Ngay cả con gái ta cũng có thể nhốt lại. Xá gì một đứa cháu gái chứ? Ngươi Đừng khóc nữa, đừng khóc nữa. Cũng may vết thương không quá nặng, uống mấy thang thuốc sẽ không sao nữa. Còn vết trầy xước trên cánh tay, lấy nước thuốc này thoa lên đều đặn, chắc sẽ không sao nữa. Để ta thoa thuốc cho cô. Đa tạ mọi người đã cứu giúp. Tam thúc. Đại nhân, mau hành lễ với Bao đại nhân đi. Bao đại nhân. Không cần đa lễ. Ngọc Quyên cô nương còn đang bị thương, ngồi xuống nói chuyện được rồi. Tam thúc ta kêu cô ngồi thì cô cứ ngồi đi. Đa tạ Bao đại nhân. Thì ra mọi người đều là người của quan phủ. Ngọc Quyên cô nương, bổn phủ có lời cần hỏi. Cô có biết là Tử Dân cô nương bây giờ đang ở đâu không? Tử Dân tỷ tỷ bị dượng của ta giam lỏng lại rồi. Ngọc Quyên cô nương bị đánh, Tử Dân cô nương bị giam lỏng. Mọi chuyện càng lúc càng nghiêm trọng. Xem ra bổn phủ không ra mặt không được. Đại nhân, theo thuộc hạ thấy, hai vị tướng quân cố chấp theo ý mình rất có thuyết phục. Tiêu công tử và Hàng cô nương sẽ còn phải chịu khổ nhiều. Bổn phủ vốn mong rằng có thể dựa vào tình cảm chân thành của đôi trẻ để làm cha mẹ hai bên cảm động, kết mối lương duyên, hóa giải thù hận. Bây giờ xem ra là bất khả thi rồi. Bổn phủ chỉ có thể ra mặt gặp Hàng tướng quân và Tiêu tướng quân để khuyên nhủ bọn họ thôi. Cũng mong hai vị tướng quân nể mặt của bổn phủ mà bỏ qua khúc mắc để tác thành cho đôi trẻ hai bên. Thuộc hạ sẽ làm ngay. Không biết đại nhân tuần tra ở đây, mặt tướng không kịp thời bái kiến, mong Bao đại nhân thông cảm. Tiêu tướng quân không cần đa lễ, bổn phủ vốn không định kinh động tới quan phủ đâu.
Hàng tướng quân tới. Mời Hàng tướng quân. Mạc tướng Hàng Quy Viễn bài kiến Bao đại nhân. Không biết đại nhân đến đây không kịp nghênh đón, xin đại nhân thứ tội. Hàng tướng quân miễn lễ. Đa tạ đại nhân. Hả? Sao ông cũng ở đây vậy? Ta cũng đang muốn hỏi, sao ông cũng tới đây? Tiêu tướng quân à nè. Đại nhân gặp Hàng tướng quân có chuyện, Mạc tướng xin phép cáo lui. Đại nhân đã triệu kiến Tiêu tướng quân trước. Mạc tướng ở đây coi như là đã làm phiền. Mạc tướng xin phép cáo lui trước. Hai vị tướng quân xin đừng có nóng vội mà. Bao đại nhân lòng sáng như gương. Lẽ nào chuyện hai vị tướng quân trước giờ bất hòa, nhiều lần gây chuyện với nhau mà Bao đại nhân chưa từng nghe qua hay sao? Hai vị tướng quân mời ngồi. Hai vị tướng quân có quen biết hai vị này không vậy? Công tôn đại phu, Chiêm đại hiệp. Hai vị tướng quân à, thật ra hai người họ, một là Công tôn sách, Công tôn tiên sinh, sư gia của Bao đại nhân, một người là Triển Chiêu, Triển hộ vệ đó. Thì ra là do Bao đại nhân cho Công tôn tiên sinh tới chữa trị cho con ta. Thì ra cậu không phải là Chiêm Chiêu, mà là ngự tiền tứ phẩm đới đao hộ vệ nổi danh khắp thiên hạ, Triển Chiêu. Hàng tướng quân, Triển Chiêu phải che giấu thân phận thật sự của mình, thật sự cũng là bất đắc dĩ, mong được lượng thứ. Về phần Ngọc Nguyên cô nương, hy vọng Hàng tướng quân có lòng bao dung rộng lượng cho cô ấy về nhà. Tiêu tướng quân, học trò không thể nói ra thân phận thật sự cũng là do chức trách của mình. Hai vị tướng quân đã thông suốt chưa? Bao đại nhân vì muốn hóa giải ân oán giữa hai gia đình đã tốn quá nhiều tâm trí rồi. Thì ra Bao đại nhân tới phủ Thiền Châu đã được một thời gian rồi. Thì ra Bao đại nhân biết rõ những chuyện xảy ra giữa hai nhà Tiêu Hàn mấy ngày gần đây như trong lòng bàn tay rồi. Đúng vậy. Bổn phủ thân là mệnh quan triều đình thì phải nghĩ cho an nguy quốc gia. Nghe nói là mùa đông năm ngoái, người Liêu đã cho quân tới đánh Quyện Lộc do Tiêu tướng quân trú đóng. Quân tình khẩn cấp, mà Hàng tướng quân trú đóng ở Đức Lạc lại không cho quân chi viện. Vì ân oán cá nhân mà bỏ qua an nguy của xã tắc, bổn phủ sao có thể ngồi nhìn được. Lần này tới đây, sau cái chết của Nhạn Nhi, đại hội tỷ võ chiêu thân, bổn phủ cảm thấy thù hận giữa hai bên ngày càng nghiêm trọng, khó lòng tháo gỡ. Bổn phủ thấy tiếc vô cùng. Phim được dịch và có điều tại phim TV. vẫn còn may mắn, giữa tất cả những bất hạnh này cũng có chuyện đáng để vui mừng. Đó chính là bổn phủ biết được con trẻ hai nhà đã đem lòng yêu thương nhau tha thiết chân thành, quả thật là hiếm có. Nếu như có thể giúp người có lòng nên duyên nợ hai nhà Tiêu Hàn từ quan gia trở thành thông gia, đó cũng sẽ là một đoạn giai thoại. Không thể làm được. Trời ơi, hai vị tướng quân, sao hai ngài cố chấp quá vậy? Đây là tấm lòng chân thành của Bao đại nhân mà. Bẩm đại nhân, Nhạn Nhi hàm quan chưa rửa, còn ta chính hạo lại bị hạ độc. Đây là quyết hải thâm thù. Ngài nói Mạc tướng làm sao có thể bàn chuyện hôn nhân với con gái ông ta? Khởi bẩm đại nhân, hai nhà Tiêu Hàn tỷ võ, Tiêu gia nhiều lần thất bại, vì vậy vô cớ gây chuyện, còn đổ hết mọi tội lỗi lên đầu của Hàn gia. Hạng người vô lý bất chấp như vậy, Mạc tướng không thể nào gả con gái cho nhà họ, để rồi làm mất hạnh phúc cả đời của tiểu nữ. Tiêu tướng quân, Nhạn Nhi cô nương bị hại chưa rõ hung thủ, cũng không thể khẳng định là do Hàn gia gây ra.
Còn Tiêu công tử bị trúng độc là do tỷ võ mà ra. Mà tỷ võ lôi đài vốn phải có thắng thua. Hơn nữa công tử đã lành bệnh, sao còn phải canh cánh ở trong lòng? Nhưng Hàn tướng quân, đệ tử Hàn gia Cù Ngọc Long có hành vi sai trái ở bên ngoài, từ diễu võ dương oai, ức hiếp kẻ yếu giữa đường. Chuyện này bổn phủ con nghe nói rồi, không biết ngài có từng tìm hiểu hay chưa? Vì vậy Tiêu gia ôm hận ở trong lòng cũng không phải vô duyên vô cớ, không phải là vô cớ gây chuyện như ngài nói. Nhưng mà Bao đại nhân có điều chưa biết, Mạc tướng chỉ không muốn nhắc đến chuyện xưa mà thôi. Con của ta phi dân mất mạng là do Tiêu tướng quân ôm hận mà ra. Mối thù giết con này ta biết phải tính làm sao đây? ông tưởng rằng chỉ có ông mới có thù giết con sao? Vì mối hận mất cha của ta thì sao? Món nợ này ông muốn ta phải tính toán với ông thế nào? Năm xưa là cha ông cũng vì mật báo thành công, hưởng thụ vinh hoa phú quý, có từng nghĩ tới cha của ta chưa? Cũng vì một lời của ông ta thôi mà cha ta cắt cổ tự sát, chết thảm trong quan mạc Bắc Quốc thì sao? Ông Hàn tướng quân, Tiêu tướng quân, những thù xưa oán cũ của hai ngài bổn phủ cũng đã tìm hiểu kỹ càng rồi. Cái gọi là mật báo chỉ là một lời suy đoán của Hàn Quản Nghị lão tướng quân năm xưa. Sau khi Hàn lão tướng quân chứng minh được lòng trung thành của Tiêu lão tướng quân, đã lập tức đi làm rõ. Nào ngờ lúc đó Tiêu lão tướng quân đã chết. Vì vậy Hàn lão tướng quân hối hận suốt đời, đau khổ suốt đời. Bổn phủ cho rằng cái chết của Tiêu lão tướng quân là do tính cách của ông ấy quá cương liệt, chết vì chứng tỏ lòng trung của mình, không nên trách tội người khác. Ngoài ra, lệnh Lan tử trận ngoài sa trường là hy sinh vì nước, không có gì hối tiếc, cũng là vinh quang vô hạn, chứ không phải do Tiêu tướng quân trả thù riêng mà cố ý hãm hại. Hàn tướng quân đừng vì chút lòng riêng mà gán tội cho người. Bổn phủ mắt thấy con trẻ hai nhà đau khổ vì tình. Một người bị giam lỏng, một người suýt nữa mất mạng. Bổn phủ cảm thấy đau lòng. Bổn phủ có ý làm người đứng ra mai mối, kết dây tơ hồng cho con trẻ hai nhà. Hai vị tướng quân, tại sao không bỏ qua thù hận, quên đi quá khứ, nhìn về tương lai? Là may mắn của hai nhà Tiêu Hàn, của bá tánh Thiền Châu, cũng là của quốc gia xã tắc. Tiểu nữ ngây thơ vô tội chưa trải việc đời, tất cả đều tại con trai ông ta dụ dỗ làm khổ tiểu nữ. Mạc tướng quyết không bao giờ đồng ý cuộc hôn nhân này. Con ta chính trực thẳng thắn chưa trải việc đời, đâu có giống con gái ông trăng hoa không biết liêm sĩ, chủ động tới dụ dỗ. Loại con dâu như vậy Mạc tướng càng không dám rước về. Đủ rồi, bổn phủ đã nói hết lời. Hai ngài vẫn quyết giữ ý mình, không chịu tỉnh ngộ. Bổn phủ chỉ đành tâu lên hoàng thượng, xin ban chỉ. Hai vị tướng quân chắc là không vì ân oán cá nhân mà cố tình trung lại thánh ý, mang tội kháng chỉ bất tuân chứ? Hoàng thượng ban chỉ, lấy thánh chỉ của hoàng thượng đè đầu ta sao? Cũng chỉ vì ông ta là Bao đại nhân quyền cao chức trọng, được hoàng thượng tin tưởng, là có thể ép người khác sao? Hoàng thượng ban chỉ, nếu như Bao đại nhân mà làm như vậy thật, tướng quân cũng chỉ có thể tuân lệnh mà thôi. Muốn ta gả con gái cho tiểu tử thúi đó, muốn ta làm xui gia với lão già đó, nói thật là ta không làm được. Tuy rằng tướng quân cả đời trung thành với nước, lập công vô số,
Nhưng nếu như ngài kháng chỉ, cũng chỉ có chết mà thôi. Nhưng mà cái chết của phi dân con ta nuốt không trôi được cục tức này. Ta không nuốt trôi được cục tức này mà. Cả đời ta nam chinh bắc chiến, từ lâu đã không còn sống chết ra gì. Nhưng mà ta cũng đang nghĩ, chết có nặng tựa như Thái Sơn, nhẹ như lông hồng. Nếu ta chết vì phản đối con gái thành thân với người mà nó thương, chẳng phải quá vô lý rồi sao? Cuối cùng còn bị người đời chê cười. Tâm Kiều, người đang nghĩ gì vậy? Mạc tướng cũng đang suy nghĩ làm sao tìm được đường sống cho tướng quân. Bây giờ ta đang rối lắm, chính ta cũng không biết phải làm sao. Người mau nghĩ cách giúp ta đi. Cuối cùng ta phải làm sao mới được đây? Dạ. Hoàng thượng ban chỉ cho Chính Hạo chọn ngày rước Hàn cô nương vào nhà. Đúng vậy. Bao đại nhân, hy vọng chúng ta tạm thời bỏ qua ân oán cá nhân, nhìn về tương lai, cũng là vì xã tắc quốc gia. Câu nói này nói thì dễ, thử hỏi có mấy ai dễ dàng làm được chưa? Ta đang nghĩ Bao đại nhân đưa hoàng thượng ra, ép hai ông phải chấp nhận hiện thực này. Tưởng là quá đáng, nhưng thực ra cũng vì muốn tốt cho ông đó. Phim được dịch và lồng tiếng tại mấy ngày nay gần như đêm nào ta cũng không ngủ được hết. Ta cứ trằn trọc nghĩ đi nghĩ lại, lẽ nào chúng ta đã làm sai rồi? Có phải chúng ta đã làm hại hai đứa trẻ phải chịu khổ hay không? Ý của bà... Cho dù đời trước có ân oán sâu nặng tới mức nào đi nữa, thì cũng là do chính đời trước tự gây ra thôi. Không nên bắt đời con cháu phải gánh vác thay mình chứ. Tại sao chúng ta phải làm hại con cháu mình để chúng bị thù hận dằn vặt? Phu nhân ạ. Lẽ nào con trai chúng ta xém chút nữa thì đã chết oan bởi vì thù hận giữa chúng ta? Chẳng lẽ chưa đủ dạy cho chúng ta bài học sao? Lẽ nào chúng ta nhất định phải nhìn thấy bi kịch lớn hơn nữa xảy ra, để rồi sau đó hối hận không kịp hả? Tử Dân. Thúc thúc, là người. Tử Dân, cô ốm đi nhiều rồi. Thúc thúc. Đừng khóc nữa. Cha cô thực sự quá cố chấp, sao có thể đối xử với cô như vậy? Tử Dân, thấy cô ngày một tiều tụy hơn trước. Thúc thúc thực sự không nỡ. Thúc thúc, ta cầu xin người, người thả ta ra đi có được không? Thả ta ra đi mà. Thả cô ra ngoài, phản bội cha cô thì cha cô sẽ hận ta đó. Nhưng ta lại không nhẫn tâm bỏ mặc cô. Không được, ta nhất định phải ra ngoài. Ta nhất định phải ra ngoài. Tử Dân, ta nhất định Tử phải Dân, ra ngoài. cô không thể làm như vậy. Cô không thể làm như vậy. Con người cô trong sáng ngây thơ chân thành như vậy, ông trời trên cao không thể nào đối xử tàn nhẫn với cô. Chính ta cũng bất bình thay cô, đau lòng thay cô. Được, cho dù có bị cha cô biết được rồi giết ta, ta cũng phải giúp cô. Thúc thúc, ta sẽ thả cô ra ngoài. Sau khi thoát ra, cùng với Chính Hạo đi càng xa càng tốt, sống cuộc đời mình mong muốn, mãi mãi ở bên nhau không chia lìa. Có thể con đường này sẽ rất nguy hiểm, nhưng dù sao cũng tốt hơn ở đây. Có sống cũng không bằng chết. ta không sợ. Dù có bao nhiêu nguy hiểm ta cũng không sợ, không bao giờ sợ. Như vậy đi, Thúc Thúc sẽ sắp xếp giúp cô. Cô chờ tin của ta. Thiếu gia. Thiếu gia. Có chuyện gì vậy?
Thiếu gia, có chuyện này ta không biết có nên nói hay không nữa. Có phải là chuyện liên quan tới Tử Dân không? Ông mau nói đi. Ông đừng tìm cách che giấu ta nha. Ta không có muốn giấu cậu. Ta chỉ sợ để cho lão già biết được thì cái đầu của ta khó mà giữ đó. Ông yên tâm đi, ta sẽ không nói cho bất cứ ai biết đâu. Ông nói mau đi. Lúc nãy trên đường ta về phủ, có gặp phó tướng quân đó của Hàn gia. Ông ta nói có chuyện gấp tìm cậu, hẹn cậu ra ngoài một chuyến. Ở đâu? Cái gì? Tử Dân hẹn ta cùng bỏ trốn rời khỏi đây sao? Đúng vậy. Cũng chỉ có làm vậy, cậu với Tử Dân mới có thể có được tình yêu và tự do chân chính. Trong khoảng thời gian này, ta không ngừng suy nghĩ tìm cách, không biết là dùng cách nào mới có thể giúp được hai người. Tỷ võ chiêu thân thất bại rồi, còn hai cậu bị thương trúng độc. Lòng ta thấy áy náy vô cùng, lại không được bộc lộ ra ngoài, cũng không thể tới thăm xem bệnh tình cậu thế nào. Cho nên ta lại càng thấy áy náy hơn. Để bù đắp lỗi lầm của mình, ta quyết tâm bất chấp tất cả giúp hai người lần nữa. Mà lần này chỉ có thể thành công, không được thất bại. Chú Thúc Thúc, người dốc lòng dốc sức đối xử tốt với chúng ta. Ta cảm kích không có gì để đền ơn, nhưng mà ta vẫn lo. Cậu còn do dự cái gì? Cậu càng chần chừ kéo dài, Tử Dân càng khó mà chống đỡ được. Cậu có thể tưởng tượng ra tình cảnh của cô ấy bị nhốt trong phòng không? Cũng là căn phòng thường ngày đó. Giờ phút này đối với cô ấy không khác gì địa ngục trần gian. Tử Dân bị giam giữ rồi sao? Đúng vậy. Cô gái này thật tội nghiệp, một lòng một dạ chỉ hướng về cậu. Cho dù cô Ngọc Long ép buộc thế nào, hoặc là cầu xin ra sao, Tử Dân cũng không chịu khuất phục. Tử Dân, huynh có lỗi với muội, là huynh đã hại muội. Hại muội phải chịu nhiều đau khổ tới vậy. Thúc Thúc à, người giúp ta đi, giúp ta cứu Tử Dân ra. Ta mặc kệ hết, ta không còn nghĩ tới đạo hiếu gì đó, cũng không cần biết lễ giáo thế tục là gì. Ta phải đưa Tử Dân đi ngay lập tức. Không thể vội, muốn đi cũng phải chờ tới ban đêm mới được. Như vậy đi, chờ tới giờ tí, cậu chờ ở Hấp Tinh Đình, nơi cậu và Tử Dân thường gặp mặt đó. Được, ta sẽ về thu dọn hành lý ngay bây giờ. Chú Thúc Thúc, đại ơn đại đức của người, chính hào kiếp sau đền đáp. Ê, đừng nói đền ơn với không đền ơn gì nữa. Thúc Thúc chỉ có một yêu cầu, cần cậu hứa với ta, dù xảy ra bất cứ chuyện gì cũng không được nói ra là ta đang giúp cậu và Tử Dân bỏ trốn. Ta xin thề. Tiêu Chính Hạo, ta xin thề với trời, cho dù ta và Tử Dân có chết. Chu Thúc Thúc, tìm ta có chuyện gì? Thúc Thúc đang thấy rất khó xử, không biết ta có nên giúp cậu ta không. Đó là công tử nhà Tiêu gia. Nếu ta giúp cậu ta thì lại có lỗi với Hàn tướng quân, nhưng mà nếu không giúp thì ta lại thấy áy náy. Chính Hạo làm sao vậy? Thúc Thúc, người mau nói cho ta biết đi. Chính Hạo quá cố chấp, cô biết không? Muốn ta đưa lá thư này cho Tử Dân, hẹn nó vào giờ tí đêm nay. Bỏ nhà ra đi, bỏ trốn. Bỏ trốn? Đây là thư cậu ta viết, ta chưa đưa cho Tử Dân. Trong thư này, từng chữ đẫm lệ, từng câu tình cảm chân thành. Tình yêu Chính Hạo dành cho Tử Dân có thể nói là khắc cốt ghi tâm, không có hối tiếc. Chính Hạo huynh ấy. Ngọc Quyên, cô muốn gặp Chính Hạo không? Ta muốn chứ, tất nhiên là muốn, nhưng mà ta không dám đâu. Nếu như chúng ta không cố gắng, bất công sẽ mãi mãi là bất công thôi. Chúng ta phải cố gắng thì mới có thể xoay chuyển vận mệnh bất công đã định trước đó. Hai người Tiêu công tử và Tử Dân đã định trước là không thể bên nhau rồi. Tử Dân để tới chỗ hẹn chưa có con đường chết. Nếu như Tiêu công tử có thể quay đầu lại, nhìn thấy tình yêu của cô thì sao? Một tấm chân tình trong sáng chung thủy. Cậu ta nhất định cảm động rơi lệ,
không thể từ chối, không thể trốn tránh. Ta quyết định rồi. Ta sẽ không đưa lá thư này cho Tử Dân nữa. Ngọc Nguyên, cô đi đi. Ta đi sao? Ta... Đúng vậy, cô đi đi. Một là có thể cứu Tử Dân, hai là cũng có thể cứu chính cô. Cô là con nuôi của Cù gia. Hai người các người bên nhau sẽ không tới mức bị hai gia đình phán tội chết, có đúng không? Ngọc Nguyên, nếu bỏ lỡ lần này rồi thì có lẽ sẽ bỏ lỡ cả đời cô đó. Tử Dân. Tại sao là cô? Tử Dân đâu? Tử Dân tỷ tỷ ấy còn chưa chuẩn bị xong, còn chưa đi được, muốn ta tới báo cho huynh biết trước. Chưa đi được sao? Nhưng vậy là còn bị Hàng tướng quân giam lỏng rồi. Vậy bây giờ phải làm sao? Bây giờ cô ấy không đi, một lát nữa thì có thể đi được sao? Huynh cũng biết là nếu tỷ ấy đi với huynh sẽ gặp nguy hiểm thế nào mà. Tại sao huynh còn muốn tỷ ấy mạo hiểm với mình chứ? Tại sao còn muốn đẩy Tử Dân tỷ tới vực thẳm không bao giờ quay đầu lại được? Ta không còn cách nào hết. Ta không còn lựa chọn nào. Vậy để ta cho huynh biết, tỷ ấy sẽ không tới đâu. Cô vừa nói gì? Ta nói tỷ ấy sẽ không tới đâu. Tiêu công tử, huynh hãy quên tỷ ấy đi. Hai người cố gắng bên nhau cũng không có kết quả gì, chỉ là hủy diệt cả tỷ ấy lẫn chính bản thân huynh thôi. Không. Ta không tin đâu. Cô tới đây khuyên ta đừng đưa Tử Dân đi. Tại sao vậy? Không. Đây là lý của ai chứ? Lẽ nào là Tử Dân hối hận rồi? Cô ấy sợ rồi. Cô ấy lâm trận bỏ chạy phải không? Hả? Huynh làm ta đau đó. Lẽ nào cô ấy khuất phục trước cha của mình rồi? Lẽ nào cô ấy quên đi tình yêu của chúng ta rồi? Quên đi lời thề của chúng ta hay sao? Có đúng không? Nói ta biết đi. Mau nói cho ta biết đi. Đúng là như vậy đó. Tử Dân tỷ đã yếu đuối, dừng chân lại rồi. Nhưng còn ta thì không giống. Ta rất dũng cảm. Ta dám trả giá vì tình yêu, hy sinh vì tình yêu. Cô nói cái gì? Tiêu công tử, xin đừng từ chối ta. Ta đã lấy hết can đảm của mình mới dám tới đây bày tỏ lòng mình. Ta đã không màng tới liêm sĩ hay lòng tự trọng của một cô nương nữa, cũng không màng tới người đời sẽ đánh giá chê cười ta. Ta chỉ là muốn nói ta yêu huynh như vậy đó. Ngọc Nguyên cô Tiêu nương. công tử. Ngọc Nguyên cô nương. Tiêu công tử. Ngọc Nguyên cô nương. Ngọc Nguyên cô nương. Tiêu công tử. Cô. Tiêu công tử. Ngọc Nguyên cô nương, cô đừng như vậy. Cô bình tĩnh lại có được không? Ta không yêu cô, hai chúng ta không thể ở bên nhau được đâu. Tiêu công tử, tại sao huynh lại nỡ từ chối ta thẳng thừng như vậy? Huynh có biết ta yêu huynh tới mức nào hay không? Cũng vì huynh mà ta dám phản bội lại Dượng. Ta đã trộm thuốc giải của ông ấy để đi cứu huynh đó. Tới khi Dượng ta biết, huynh có biết ông ấy đã đánh ta khủng khiếp tới mức nào không? Nhưng mà ta vẫn không hề hối hận. Ta không biết là cô đã cứu ta. Đa tạ cô, Ngọc Nguyên cô nương. Không. Cả đời này ta sẽ luôn ghi nhớ ân tình. Nhưng mà tất cả tình yêu của ta đều dành cho Tử Dân rồi. Đừng mà. Nên tấm chân tình của cô, ta chỉ có thể nói lời xin lỗi. Ta chỉ đành xin lỗi cô thôi. Đừng mà. Tiêu công tử. Tiêu công tử, huynh đừng đi mà. Đừng đi, huynh đừng đi.
Thời hạn 3 ngày lại trôi qua mất 1 ngày rồi. Ngài Hoàng thượng hạ chỉ ban hôn càng lúc càng tới gần. Cuối cùng thì ta phải làm sao bây giờ đây? Ngọc Quyên thật sự không về cả đêm qua. Muội ấy thật sự bỏ đi cùng với tên khốn họ Tiêu đó sao? Không được, ta phải đi tìm muội ấy. Ngọc Long! Ngọc Long! Ta kêu con không nghe sao? Dạ dượng, có chuyện gì? Đúng vậy. Mà thôi đi, con không biết sẽ tốt hơn. Con nói cũng vô dụng. Vậy con ra ngoài đi dạo. Con đi đi. Tướng quân, tới giờ dùng cơm rồi. Ta còn tâm trí đâu mà ăn. Tâm Kiều à, mỗi ngày đi qua lòng ta như lửa đốt. Mau nghĩ cách gì đó giúp ta đi. Lệnh vua khó trái. Chúng ta chỉ đành chờ mong kỳ tích xuất hiện thôi. Có người chết! Có người chết rồi! Dượng, có người chết! Lão già, đúng là có người chết rồi. Xảy ra chuyện gì mà hốt hoảng quá vậy? Người chết là ai hả? Hồi nãy con mới rời khỏi phủ tướng quân thì gặp được 2 người họ. Nói là bên ngoài Hấp Tinh Đình phát hiện một xác nữ là Ngọc Quyên. Hả? Ngọc Quyên chết rồi. Đứng lại! Đứng lại! Tránh ra! Để bọn họ qua đây. Dạ. Hả? Ngọc Quyên! Ngọc Quyên! Muội Ngọc Quyên của ta. Muội chết rồi. Muội chết thảm quá đi. Muội Ngọc Quyên! Tướng quân đại nhân, xin ngài nén đau thương lại. Ngọc Quyên! Tướng quân, Người đâu? Đó. Lập tức đưa thi thể trở về. Mời Ngộ Tác ta tiến hành nghiệm thi. Dạ. Tướng quân đại nhân à, bổn phủ sẽ nhanh chóng điều tra nguyên nhân, lập tức bắt hung thủ về quy án, trả lại công bằng cho tướng quân đại nhân. Là kẻ nào đã giết nó? Ai đã giết Ngọc Quyên tàn nhẫn như vậy? Cưỡng bức sát hại à? Đúng vậy. Ngộ Tác đang nghiệm thi xong mới đưa ra kết quả như vậy. tướng quân ngài phải bảo trọng. Hàng gia còn cần ngài, quốc gia cũng còn cần ngài. Một cô nương trẻ tuổi ngoan hiền đang sống yên lành, sao lại phải gánh chịu tai họa? Nói sao nó cũng là do ta chăm sóc nuôi dưỡng từ nhỏ, yêu thương nó giống như con gái ruột của ta. Sao ta có thể không đau lòng cho được? Hung thủ thật sự quá tàn ác, không ngờ có thể ra tay độc ác với một cô nương yếu đuối như vậy. Là kẻ nào? Kẻ nào đã tàn nhẫn chà đạp nó như vậy? Thậm chí tới chết cũng không giữ tôn nghiêm cho nó. Cưỡng bức sát hại thủ đoạn tàn nhẫn, thật đáng khinh bỉ, người người căm phẫn. Nhất định là Tiêu Chính Hạo, hắn đã làm vậy với Ngọc Quyên. Ngọc Long, nói vậy là sao? Cậu đừng vì đau lòng quá độ mà nói lung tung vu oan người khác. Ta không nói sai, chính là hắn. Giờ tí đêm qua Ngọc Quyên rời khỏi nhà là để đi gặp hắn. Con nói cho rõ ràng coi, có chuyện gì? Làm sao con biết rõ ràng như vậy? Là chính miệng Ngọc Quyên nói cho con biết. Nó nói là tới Hấp Tinh Đình để gặp Tiêu Chính Hạo. Còn nói là sẽ đi theo nó. Nó còn nói đừng lo lắng, để nó đi nói chuyện rõ ràng với Tiêu Chính Hạo. Nhất định là như vậy rồi. Hai người họ xảy ra mâu thuẫn, chọc giận Tiêu Chính Hạo. Tiêu Chính Hạo mới hạ quyết tâm, làm thì làm luôn, cưỡng bức nó rồi giết người diệt khẩu.
Tiêu Chính Hạo, ta phải giết chết ngươi. Tiêu Chính Hạo, Tiêu Chính Hạo, ngươi ra đây cho ta. Tiêu Chính Hạo, mau ra đây. Hàng Quy Diễn, ông đang làm cái gì vậy? Tiêu Huyền Phong, kêu con trai của ngươi ra đây. Chứ Chính Hạo. Mẹ. Tiêu Chính Hạo, trả lại mạng cho Ngọc Quyên nhà ta. Hàng Quy Diễn, ông đừng có được nước làm tới ép người quá đáng. Dạng Nhi nhà ta chết rồi, con ta trúng độc bị thương, ta còn chưa tính sổ với ông. Ông còn lớn tiếng gán tội gì đó cho con trai ta là sao? Hỏi con trai của ông đó, nó đã làm cái gì? Nửa đêm hôm qua, Ngọc Quyên nhà chúng ta chết thảm ở Hấp Tinh Đình, bị người ta cưỡng bức sát hại. Hung thủ chính là con trai của ông. Ngọc Quyên chết rồi. Sao lại như vậy? Sao có thể xảy ra chuyện này được? Ngươi còn đóng tuồng cho ai coi? Chính là ngươi. Ngươi là đồ mặt người giả thú không bằng cầm thú. Ta không có. Sao ta lại giết cô ấy được chứ? Ngọc Quyên tốt như vậy, lương thiện như vậy, ta trả ơn còn không kịp nữa. Sao có thể giết cô ấy được? Ngươi thấy nó xinh đẹp như hoa, nổi lòng ham muốn. Ngọc Quyên không chịu nên mới dùng vũ lực cưỡng bức nó. Rồi ngươi sợ nó sẽ nói ra tội của ngươi, nên ngươi mới dứt khoát tới cùng cưỡng bức rồi hại nó. Ngươi là đồ hái hoa đạo tặc, thứ lòng lan dạ sói. Người của Tiêu gia các người cũng hiểu ra hết rồi chứ. Cái chết của Nhạn Nhi cũng là do hắn gây ra. Là cùng một thủ đoạn, tàn bạo không bằng cầm thú. Nếu vậy thì bằng chứng đâu? Hãy đưa bằng chứng ra đây. Không có bằng chứng đừng có vu oan giá họa cho con ta. Bằng chứng? Ta chính là bằng chứng. Đêm qua Ngọc Quyên chính miệng nói với ta nó phải đi gặp Tiêu Chính Hạo. Bà tự hỏi lại con trai của bà đi, nửa đêm hôm qua hắn đang ở đâu? Chính Hạo, con nói đi. Chính Hạo, con mau nói đi. Đêm hôm qua không phải con vẫn ở trong phòng của con sao? Chính Hạo, con mau nói đi. Con. Chính Hạo à. Con nói đi. Chính Hạo, nói mau. Con đã tới Hấp Tinh Đình. Hả? Hà tướng quân à, chuyện không phải như cô Ngọc Long nói đâu. Người đúng là súc sinh. Dừng tay. Hai tướng quân, xin người bớt giận. Người đâu? Bắt lấy Tiêu Chính Hạo. Chính Hạo. Mẹ. Chính Hạo. Giải đi. Mẹ. Chính Hạo. Đi. Mẹ. Chính Hạo. Đi mau. Phu nhân, bà tỉnh lại đi. Phu nhân, bà tỉnh lại. Phu nhân. Tiêu Chính Hạo. Có Thảo Dân. Bây giờ sự thật rành rành, ngươi còn gì đã nói không? Đại nhân, Ngọc Quyên cô nương thực sự không phải do ta giết, xin đại nhân minh xét. Cường Ngọc Long, đêm qua có đúng là ngươi đã nghe thấy Ngọc Quyên cô nương nói phải đi Hấp Tinh Đình để gặp Tiêu công tử không? Bẩm đại nhân, Thảo Dân không dám nói dối nửa câu. Nếu vậy, ngươi cũng tận mắt nhìn thấy Ngọc Quyên cô nương rời nhà sao? Bẩm đại nhân, ta tận mắt nhìn thấy muội muội ta ra khỏi nhà. Trước khi đi, ta còn ngăn cản nó. Cũng vì vậy, ta với muội muội đã tranh cãi một phen. Đại nhân, cô Ngọc Long tận mắt nhìn thấy Ngọc Quyên ra khỏi nhà, chứ không tận mắt nhìn thấy ta và cô ấy gặp mặt. Cũng không hề tận mắt nhìn thấy ta có hành động vô lễ với Ngọc Quyên cô nương. Vậy thì tại sao dám khẳng định ta cưỡng bức sát hại Ngọc Quyên chứ? Ngươi còn xảo biện à? Truyền nhân chứng Dư Phụng. Truyền nhân chứng Dư Phụng. Dân phụ Dư Phụng khấu kiến tri phủ đại nhân. Dư Mama. Dư Phụng. Có dân phụ. Đêm qua ngươi đã nhìn thấy Tiêu công tử vào lúc nào? Bẩm đại nhân, giờ tí đêm qua, dân phụ tận mắt nhìn thấy Tiêu công tử ở Hấp Tinh Đình, có gặp mặt Ngọc Quyên cô nương. Hai người họ còn lôi kéo qua lại gì đó, hình như là đang tranh cãi điều gì. Tranh cãi à? Vậy theo ngươi bọn họ có thể tranh cãi cái gì? Bẩm đại nhân, Phim được dịch và lồng dân tiếng phụ tại Phim TV. Dân phụ cho rằng Tiêu công tử là định vô lễ với Ngọc Quyên cô nương, nhưng Ngọc Quyên cô nương không chịu, cho nên hai người họ mới lôi kéo qua lại. Không có chuyện đó. Nhưng Mama, bà không nghe được ta và Ngọc Quyên cô nương đang tranh cãi chuyện gì thì sao có thể phán đoán dựa vào cảm giác được. Đại nhân à, sự thật không giống như Dư Mama nói đâu. Tiêu Chính Hạo, ta không hề hỏi ngươi, cứ để nhân chứng nói. Con gái của dân phụ Nhạn Nhi cũng bị người ta cưỡng bức sát hại. Nó bị người ta làm nhục, không khác gì so với Ngọc Quyên cô nương. Cách nó bị người ta sát hại cũng giống như vậy. Xin đại nhân mình xét. Không phải ta. Nhưng Mama, ta từ nhỏ là do bà chăm sóc,
Không lẽ ta là người thế nào bà còn không biết sao? Bà thực sự cho rằng ta có thể nhẫn tâm giết người hay sao chứ? Đại nhân, mùi mũi ta đúng là chết trong tay của tên dâm tặc này. Dương Mama. Tiêu Chính Hạo, bây giờ bằng chứng sắt thép, ngươi còn xảo biện sao? Trước sau ngươi đã có hành vi cưỡng bức sát hại hai cô nương vô tội. Trời đất bất dung, tất nhiên phải chịu hình phạt rồi. Bổn phủ theo luật, đầu tiên giam giữ ngươi, chờ sau xử trảm. Đại nhân, oan uổng quá đại nhân. Bãi đường. Dương đại nhân, ông đã bắt giam Tiêu Chính Hạo rồi à? Bẩm báo đại nhân, Hạ quan thấy nhân chứng vật chứng đều đầy đủ, cho nên mới bắt giữ Tiêu Chính Hạo. Không biết là bao đại nhân có ý kiến khác hay sao? Không, làm theo pháp luật thì ông không có sai. Có điều... Đại nhân cho rằng vụ án này còn nghi vấn. Tất nhiên là còn nghi vấn. Tiêu Chính Hạo nhìn sao cũng không giống dâm tặc gian dâm giết người, nhưng mà còn cái tên Cừu Ngọc Long đó thì giống. Ngài nên đi bắt Cừu Ngọc Long đó lại mới đúng chứ. Nhưng mà Cừu Ngọc Quyên là muội muội của Cừu Ngọc Long mà. Nói ca ca cưỡng bức muội muội không hợp lý lắm đâu. Chỉ là nghĩa muội thôi mà, đâu có phải là ruột thịt gì chứ. Hắn có gì không dám làm. Bao Hoàng, Triển hộ vệ, theo ngươi thì sao? Thuộc hạ chỉ cảm thấy đáng tiếc. Vì theo thuộc hạ được biết thì hàng cô nương một lòng một dạ yêu Tiêu công tử. Thuộc hạ cũng luôn cho rằng Tiêu công tử này là một thanh niên trung hậu chính trực, xứng đáng gửi gắm trọn đời. Nhưng nay không ngờ là cậu ta lại là một tên sát nhân, khát máu, ham mê sắc đẹp. Bổn phủ cũng cảm khái như vậy. Mới 2 ngày trước, bổn phủ còn đang chuẩn bị xin hoàng thượng ban hôn để tác thành nhân duyên cho hai người. Không ngờ chưa tới 1 ngày mà Tiêu Chính Hạo đã phạm phải tội ác tày trời không thể tha thứ này. Có điều Tiêu tướng quân và hàng tướng quân đó cũng thật sự cố chấp quá đáng. Bao đại nhân đã đưa ra mệnh lệnh mà hai người họ trở về, không ngờ lại không chịu nhắc tới một chữ với hai đứa con của mình đó. Học trò cũng đang nghĩ rằng nay hoàng thượng hạ chỉ ban hôn, có khi nào liên quan tới vụ án mạng này không? Hoàng thượng ban hôn là nhằm mục đích cho hai nhà Tiêu Hàn hóa giải thù hận, chung sống hòa bình. Ý của Công Tôn tiên sinh muốn nói là có kẻ âm mưu phá hoại việc hai bên hòa giải. Không, học trò không có bằng chứng, chỉ là suy đoán vậy thôi. Tên hung thủ đó chắc chắn là Cừu Ngọc Long. Có điều, trong vụ án này, với những bằng chứng hiện nay, thì xem ra Tiêu Chính Hạo thật sự đáng nghi ngờ. Về phần vụ án còn có nội tình gì bên trong, chúng ta cần phải tiếp tục điều tra. Dương đại nhân, ông tạm thời án binh bất động, duy trì bản án đã phán. Chuyện này, bổn phủ cho rằng vẫn còn ẩn tình. Bổn phủ sẽ cho người âm thầm điều tra thêm. Nếu có manh mối gì, sẽ nhanh chóng báo cho đại nhân. Hạ quan tuân lệnh. Cha. Con có thể ra ngoài rồi. Cha thực sự thả con ra sao? Lý do để giam lỏng con nay đã biến mất. Con muốn đi đâu thì con cứ việc đi. Tên cẩu tặc họ Hàng kia nộp mạng đi. Chính Hạo, để cha đi cứu con. Giết, cha sẽ đi cứu con. Lão già, lão già, lão già, lão già, ông đừng đi như vậy nữa mà, ta cầu xin ông. Con trai của chúng ta Chính Hạo bị giam vào đại lao chờ ngày xử trảm, sắp phải chết. Sao ông có thể phát điên trong lúc này được chứ? Nó bị vu oan mà lão già. Nó còn chờ ông đi cứu nó. Ông phải đi cứu nó, lão già. Lão già. Con trai chúng ta đang ở đó. Con trai qua đó rồi. Lão già.
Bà yên tâm, nó không rời khỏi chúng ta đâu. Bà nhìn đi, nó đang cầm kẹo hồ lô Lão kìa, già. còn đang chảy nước mũi. Lão già, ông không thể điên. Ngọc Hoa, Ông Ngọc không Hoa, thể điên mà con trai chúng ta còn thằng chờ nhỏ ông này đi cứu không nó, lão lớn được già. đâu. Lão già. Qua đây con trai. Qua đây Chính Hạo, qua đây. Phu nhân, Dư Mama tới từ biệt người, xin người bảo trọng. Dư Mama, bà ở đây là... Chính Hạo. Không ra mặt làm chứng thì ta có lỗi với Nhạn Nhi, ra mặt làm chứng thì ta có lỗi với hai người. Giờ làm cho người nhà tan cửa nát. Ta không thể ở đây được nữa, không thể ở đây được nữa. Cậu xin người hãy cho ta đi đi. Ta cũng đã nói với bà, tuyệt đối không phải là Chính Hạo gây án. Bà cũng biết nó mà. Nó hiền lành, lương thiện, nhân từ, sao có thể làm ra những chuyện tàn ác mất nhân tính như vậy được chứ. Bà tới phủ nhà để làm chứng. Ta biết là do thương con cho nên nóng lòng. Ta sẽ không trách bà. Ta chỉ mong bà ở lại. Bà cho Chính Hạo thêm một thời gian nữa. Ta nhất định sẽ nhìn thấy ngày chân tướng lộ ra, trả lại trong sạch cho Chính Hạo. Phu nhân, Chính Hạo ngồi tù sắp mất mạng rồi. Chính Hạo, dạo này ta không được khỏe. Lão già thì điên khùng như vậy. con trai của ta. Một gia đình yên ổn, người bị người ta vu oan, người bị bệnh, người bị điên. Nếu như bây giờ bà cũng bỏ đi, ta thực sự không biết mình nên làm thế nào nữa. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Xin phu nhân tha thứ. Dư Mama, Dư Mama. Lão già, lão già. Chính Hạo, lão già, lão già, ông bình tĩnh đi mà. Lão già. Chính Hạo cưỡng bức sát hại con Quyên sao? Không thể nào đâu. Các người nói dối, các người bịa đặt. Các người đang tìm mọi cách vu oan giá họa cho Chính Hạo. Các người thật quá đáng mà. Đã tới giờ phút này rồi mà muội vẫn còn nói thay cho tên dâm tặc đó. Tự Dân, muội có còn lương tâm không? Muội có còn coi Ngọc Quyên như là tỉ muội của mình không? Ta không tin. Lúc Ngọc Quyên chết đi, quần áo không nguyên vẹn rất là thê thảm. Thi thể còn bị ném ở ngay Hấp Tinh Đình, nơi mà con gián thường hẹn hò. Hãy nghe đây, Hấp Tinh Đình, hắn đã nói rất nhiều lời ngon ngọt để dụ dỗ con, thì cũng chính là nơi hắn bộc phát thú tính, ra tay tàn nhẫn giết hại Ngọc Quyên. Không, đừng có nói nữa. Ta không tin lời ma quỷ của các người đâu. Tại vì các người hận Quỳnh ấy, cho nên các người mới bịa đặt ra những lời đó để vu cáo cho Quỳnh ấy thôi. Chính Hạo sẽ không làm vậy. Đối với ta, Quỳnh ấy luôn rất kiềm chế, lễ độ, chưa bao giờ có hành động vượt quá giới hạn. Nếu như Quỳnh ấy đúng là hạng người đó, vậy thì người đầu tiên bị cưỡng bức sát hại không phải nên là ta hay sao? Hắn chỉ đang ngụy trang, đang che giấu. Người tiếp theo chính là muội đó. Quỳnh im đi. Cửu Ngọc Long, ta vẫn luôn tôn trọng Quỳnh là biểu ca của ta, cho nên ta mới không muốn trở mặt với Quỳnh. Nếu như Quỳnh còn ở đây ăn nói hàm hồ thì ta sẽ không khách sáo với Quỳnh đâu. Tự Dân, tới chừng nào con mới chịu tỉnh ngộ ra đây? Tiêu Chính Hạo sát hại Ngọc Quyên không phải là chuyện do cha nói thôi. Tất nhiên cũng không phải do Ngọc Long nói là đúng như vậy, mà là do phủ nha điều tra rồi mới phán quyết. Bây giờ hắn còn đang ở trong đại lao chờ ngày xử trảm kìa. Nếu như con không tin, có thể ra ngoài hỏi thăm mà. Đúng đó, sao muội không tự đi hỏi rõ ràng? Không chỉ có Ngọc Quyên, mà cái chết của Nhạn Nhi cũng do hắn. Mẫu thân của Nhạn Nhi Dư Mama còn đích thân đứng ra làm chứng, vậy còn giả được sao? Không. Nè, Tử Dân. Tiêu tướng quân, Tiêu tướng quân. Là cô sao, Tử Dân cô nương? Tiêu phu nhân, con đã nghe nói hết rồi. Con tin vào nhân phẩm của Chính Hạo.
Con tin rằng Quỳnh ấy là một người chính trực ngay thẳng. Quỳnh ấy là người quang minh lỗi lạc. Con sẽ không bao giờ hối hận vì đã quen biết và yêu thương Quỳnh ấy đâu. Con tuyệt đối không bao giờ thay đổi. Tử Dân cô nương. Tiểu phu nhân. Tiểu phu nhân. Khởi bẩm đại nhân, Hàng Tử Dân cô nương cầu kiến. Hàng cô nương hả? Cho vào. Dạ, cô nương mời. Hàng Tử Dân khấu kiến tri phủ đại nhân. Hàng cô nương, có chuyện gì sao? Cầu xin tri phủ đại nhân cho phép được thăm tù. Thăm tù hả? Là thăm Tiêu Chính Hạo à? Dạ đúng. Theo luật thì tội phạm giết người trong khi bị giam giữ sẽ không được gặp ai. Hàng cô nương à, tức là bổn phủ không thể cho phép. Nhưng đại nhân, cầu xin ngài hãy làm ơn làm phước cho ta gặp Quỳnh ấy một lần thôi. Ta sẽ rời đi nhanh thôi, không kéo dài lâu đâu. Hàng cô nương à, tình cảm của cô có thể nói là cảm động trời đất, cảm động nhật nguyệt. Nhưng mà ta nể tình cha cô mà phải nói, khuyên cô một câu này: quay đầu là bờ. Đừng phí hoài tình cảm của mình cho một tên tử tù bị người người căm giận, không có đáng đâu. Nhưng đại nhân, ý tốt của ngài ta xin được nhận. Ta cũng sẽ khắc ghi trong lòng. Chỉ cầu xin đại nhân ngài hãy khai ân, chỉ một lần thôi, cho ta gặp Quỳnh ấy một lần, để trực tiếp hỏi Quỳnh ấy một câu, hỏi xong ta sẽ đi ngay. Ta không thể cho phép. Người đâu? Có. Tiễn Hàng cô nương. Dạ. Mời Hàng cô nương. Ta cầu xin ngài cho ta gặp Chính Hạo đi. Quỳnh ấy có quan tình muốn nói mà. Cho ta gặp Chính Hạo đi. Mời về. Dạ. Tri phủ đại nhân, cầu xin đại nhân cho ta gặp Chính Hạo đi. Chính Hạo, Chính Hạo, Chính Hạo, cho ta gặp Chính Hạo đi. Tử Dân. Chính Hạo. Tử Dân. Tử Dân. Chính Hạo. Tử Dân. Cho ta gặp Chính Là muội sao? đi. Có đúng là muội không Tử Dân? Đi về đi. Muội vẫn còn chịu tin ta. Chắc chắn là muội vẫn còn tin ta mà Tử Dân. Ông trời ơi, thực ra ta làm sai chuyện gì vậy mà lại phải chịu tội như vậy, phải chịu nỗi oan khuất như vậy? Ta không hiểu. Ta không hiểu được tại sao vậy Tử Dân. Tử Dân. Đừng gọi hồn ai vậy hả? Hả? Ngọc Nguyên, tỷ tới để bái tế muội. Muội có nghe thấy tỷ đang nói chuyện với muội không? Nếu muội ở trên trời có linh thiêng thì xin muội làm ơn hiển linh đi. Muội hãy cho tỷ biết hung thủ chà đạp muội, sau đó còn giết hại muội thật ra là kẻ nào. Muội yên tâm, tỷ nhất định sẽ lấy đầu của hắn tới để bái tế muội. Ngọc Nguyên, muội hãy làm cho hung thủ thật sự xuất hiện đi mà. Đừng để cho người tốt bị hàm quan. Chính Hạo thật sự vô tội. Tất cả mọi người đều không tin Quỳnh ấy, nhưng mà chỉ có muội biết thôi. Muội biết Quỳnh ấy bị oan mà. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Ngọc Huyền, muội hãy làm cho hung thủ thật sự xuất hiện đi. Trả lại công bằng cho Chính Hạo đi Ngọc Huyền. Hàng Tử Dân, người nợ muội của ta một câu trả lời là muội thật quá đáng. Muội chạy tới nơi muội của ta bị sát hại để bái tế vong linh của nó, nhưng từng câu từng lời lại kêu oan cho tên dâm tặc hại nó.
Muội có xứng đáng với muội của ta? Có xứng đáng với ta không? Cừu Ngọc Long, tại sao lúc nào Huynh cũng lén lút làm những chuyện không dám nói cho người khác biết như vậy chứ? Tất nhiên ta phải canh chừng muội. Nếu không thì ta còn không biết muội dám chạy tới phủ nhà đòi thăm tù, còn tới trước mặt muội của ta ăn nói lung tung. Huynh làm như vậy thật ra là để làm gì hả? Huynh khiến cho ta không thể không nghi ngờ chính Huynh mới chính là hung thủ sát hại Ngọc Quyên. Hả? Ta... Chuyện này cũng có khả năng mà. Tại vì Huynh ghen với Chính Hạo, cho nên Huynh lợi dụng thù hận của hai nhà Tiêu Hàng chúng ta, cưỡng bức sát hại Ngọc Quyên rồi đổ tội cho Chính Hạo. Để Chính Hạo vào đại lao xong là Huynh có thể được như ý nguyện rồi. Muội im miệng lại cho ta. Có đúng hay không trong lòng Huynh tự biết lấy, cần gì phải thẹn quá giận chứ. Câm miệng, không cho phép muội nói thêm câu nào nữa. Trong mắt của muội, ta thậm chí không bằng một tên dâm tặc hay sao? Ta không tin là ta không có được muội. Dù không có được trái tim muội, ta cũng phải có được con người muội. Tránh ra, tránh ra. Triển đại ca, giờ Huynh đã thấy rồi đó. Vậy mà ta nói hoài Huynh vẫn không tin. Bây giờ Huynh đã biết chưa? Ba hoàng ta phá án, nhìn người như thần, nhanh chóng chính xác. Hằng cô nương, xin hãy cùng ta về gặp Bao đại nhân. Bao đại nhân? Chính là tam thúc của ta. Vậy là Chính Hạo được cứu rồi. Bao đại nhân mình xét, Chính Hạo chắc chắn là bị oan. Dần nữa ở đây cầu xin Bao đại nhân thăng đường sửa lại vụ án từ Chính Hạo giết người, trả lại trong sạch cho Chính Hạo. Bao đại nhân minh xét, lời tử dân của nương nói hoàn toàn là thiên vị Bao che. Cô ấy đã bị Tiêu Chính Hạo che mắt, vì yêu mà hồ đồ, đầu óc mất trí không rõ ràng, chỉ một mực bao che cho Tiêu Chính Hạo. Bao đại nhân, xin ngài tuyệt đối đừng nghe lời cô ấy. Hai người đứng lên nói chuyện đi. Tạ ơn Bao đại nhân. Cừu Ngọc Long, nếu đúng như người nói, bổn phủ còn phải hỏi người. Ở trong Hấp Tinh Đình, ngươi vô lễ với tử dân cô nương, muốn cưỡng ép cô ấy, ngươi giải thích sau đây. Bẩm Bao đại nhân, Thảo Dân chỉ tại tức giận. Cô ấy chọc giận Thảo Dân, nên Thảo Dân mới nói không lựa lời, mới ra tay với cô ấy. Thảo Dân vốn không phải loại người như vậy. Trước kia Thảo Dân cũng chưa từng làm những chuyện như vậy. Ngươi nói dối, ngươi toàn làm những chuyện lén lút, ta đã bắt gặp rồi. Cô... Ta cái gì ta? Ngươi tốt nhất là nhận tội, đừng có tìm cớ biện hộ cho mình. Cừu Ngọc Long. Có Thảo Dân. Ngươi hãy mau nói thật. Vào đêm Ngọc Quyên cô nương bị sát hại, ngươi đang ở nơi nào? Thảo Dân tất nhiên là ở trong phủ của Dượng Thảo Dân. Có nhân chứng không? Ta Khởi bẩm đại nhân, Hàng tướng quân cùng với phó tướng quân Chu Tâm Kiều cầu kiến. Mau mời vào. Dạ. Mời Hàng tướng quân. Bái kiến Bao đại nhân. Bái kiến Bao đại nhân. Không cần đa lễ. Không biết hai vị tới đây là có chuyện gì? Chu phó tướng đặc biệt tìm tới đây để làm chứng cho cháu trai Mạc tướng Ngọc Long. Thúc. Bao đại nhân, Ngọc Long đúng là bị oan. Mạc tướng có thể làm chứng. Đêm xảy ra vụ án, Ngọc Long chưa từng rời khỏi hàng phủ một bước, còn cùng với Mạc tướng ở trong phòng uống rượu tán gẫu rất lâu, tới mấy canh giờ. Ngươi có nhớ rõ là từ lúc nào tới lúc nào các người mới chia tay? Ta nhớ rất rõ lúc đó phu gõ mõ mới gõ một tiếng, cho nên chắc là từ giờ tí tới giờ dần, ít nhất là trong 3 canh giờ liên tiếp. Đại nhân tuy rằng có ý xin hoàng thượng ban hôn, tác thành hôn nhân cho tiểu nữ và Tiêu công tử, ý tốt của ngài Mạc tướng không dám không nhận. Nhưng mà ta cũng phải thẳng thắn, Ngọc Long từ trước tới nay vẫn là con rể ưng ý nhất của ta. Ta cũng có ý sắp xếp cho tiểu nữ cơ hội ở riêng với nó. Cho nên nếu như ở Hấp Tinh Đình nó quá xúc động khó kiềm chế được bày tỏ tình cảm thì cũng là lẽ thường tình. Luật pháp đề cao tình người, mong rằng Bao đại nhân khai ân. Nếu Hàng tướng quân đã nói như vậy, Cừu Ngọc Long không có chứng cứ phạm tội, Hàng tướng quân tất nhiên có thể đưa về phủ được rồi. Đa tạ Bao đại nhân. Thúc.
Kỳ lạ vậy, mới về phủ đã chạy đâu rồi? Lạ thật, sao Thúc Thúc lại nói chuyện với quản gia nhà Tiêu tướng quân vậy? Được. Nè, ăn đi, mau lên. Ăn đi. Dù cho Tiêu gia của ngươi sắp diệt vong rồi, ngươi cũng phải ăn cho no. Ăn no rồi mới lên đường, đừng có để biến thành ma đói đó. Ngươi mới nói Tiêu gia ta làm sao? Chắc ngươi không biết, thương cho tấm lòng của người làm cha làm mẹ. Cũng vì ngươi gây tội, mẹ ngươi ngã bệnh, còn cha ngươi, ông ta điên rồi. Mấy ngày nữa thôi, ngươi cũng phải lên đoạn đầu đài bị chém đầu luôn. Ngươi nói đây không phải Tiêu gia ngươi diệt vong là cái gì? Thôi mang đi có nghe không? Hay lắm. Trong trẻ gì mà thả ra chơi. Ta ra luôn đi. Bên này nè. Khởi bẩm đại nhân, nghi phạm Tiêu Chính Hạo vượt ngục bỏ trốn rồi. Hả? Cái gì chứ? Hắn đánh bị thương ngục tốt, xong thay quần áo của nha dịch bỏ chạy ra ngoài. An Hải, đúng là An Hải mà. Tại sao còn đứng đó, không mau đuổi theo đi? Dạ. Tiêu Chính Hạo vượt ngục bỏ trốn mà. Hào quang bất tài, hào quang đáng chết. Xin đại nhân tha tội. Tiêu Chính Hạo này hành động như vậy đúng là tự hủy hoại mình. Dù có bao nhiêu oan khuất cũng khó mà làm cho người trong thiên hạ thông cảm được. Bằng chứng xác thực, quan ở đâu ra? Hắn vượt ngục bỏ trốn, chứng minh là hắn sợ tội mới bỏ trốn như vậy đó. Công tôn tiên sinh nghĩ thế nào? Bẩm đại nhân, học trò mấy lần ra vào Tiêu phủ, có cơ hội tiếp xúc với trên dưới Tiêu phủ, biết được là tuy rằng Tiêu Chính Hạo là người học võ nhưng lại rất lễ độ nho nhã hiền lành, rộng lượng với người khác. Dù là với người hầu trong phủ cũng chưa từng lên mặt, còn thường tiếp tế những người nghèo khó. Do đó, học trò cho rằng một người hiền lành đức độ như vậy hoàn toàn trái ngược với hành vi ngày hôm nay. Không thể nào không nghi ngờ bên trong đó phải có nội tình. Đây cũng là điều bổn phủ đang cân nhắc. Nếu hắn bị oan thì đứng ra kêu oan chứ. Hắn đánh bị thương nha dịch rồi bỏ trốn, không coi dương pháp là gì, là hành động bạo ngược. Bổn phủ đã dâng thiên la địa võng, thề quyết phải bắt được hắn trở về, tội tăng thêm một bậc, chém đầu thì chúng. Tự cổ chi kim, có bao án oan không thể rửa sạch. Thường nói quan ép dân phản cũng chính là đạo lý này. Tiêu Chính Hạo vượt ngục bỏ trốn tất nhiên là sai. Nhưng nếu quan phủ đổ quan cho người tốt, như vậy thì lại càng không nên. Ý đại nhân muốn nói là... Bổn phủ chỉ mong trong lúc Dương đại nhân truy bắt Tiêu Chính Hạo, phải dùng trí dùng mưu, tránh xảy ra chuyện quan ép dân phản. Tiêu Chính Hạo vượt ngục bỏ trốn, trong lúc bi phẫn không còn lý trí, cũng thiếu kiềm chế, rất có khả năng sẽ làm tổn thương người khác, gây ra chuyện đáng tiếc hơn nữa. Hạ quan đã biết rồi. Vậy thì bây giờ nên làm sao mới tốt đây chứ? Đại nhân, Tiêu Chính Hạo có tình sâu nặng với Hàn Tử Dân. Thuộc hạ cho rằng một khi Tiêu Chính Hạo vượt ngục thành công, người đầu tiên cậu ta tới gặp có thể là Hàn Tử Dân. Đúng vậy, có khả năng này. Phim được dịch nhưng và mà lồng tiếng tại phim Tiêu Chính Hạo nếu đúng là có oan khuất, nhất định sẽ xem người làm chứng, hại cậu ta phải vào đại lao là kẻ thù. Vậy thì cũng có khả năng cậu ta vượt ngục sẽ đi tìm Cừu Ngọc Long mà báo thù rửa hận. Học trò cho rằng còn một nơi nữa rất có khả năng. Tiêu Chính Hạo là người hiếu thảo, từ ngày vào ngục không còn tin tức. Ai ai cũng hiểu lòng mong nhớ cha mẹ. Vì vậy học trò cho rằng một khi cậu ta vượt ngục thành công sẽ lập tức trở về nhà thăm cha mẹ.
Triển hộ vệ. Đại nhân. Hãy tới những chỗ Tiêu Chính Hạo có thể đi, khám xét cẩn thận. Nếu thấy người thì bắt về quy án. Dạ đại nhân. Trời ơi, lão già đừng có giỡn nữa. Lão già, lão già. Vui quá. Lão già, ông đừng như vậy nữa mà. Lão già, tôi xin ông đó. Lão già, sức khỏe của ông vẫn còn yếu lắm. Ông đừng như vậy nữa mà lão già. Tôi cầu xin ông đó lão già. Lão già. Mẹ. Là con. Sao lại như vậy được? Lão già, ông coi ai về nè. Ông coi đi, con trai chúng ta Chính Hạo trở về rồi. Ông coi. Chính Hạo. Ta phải đuổi theo nó. Chính Hạo. Lão già. Chính Hạo. Con là Chính Hạo đi. Chính Hạo. Là con đi cha. Không được làm ồn. Các người làm ồn, Chính Hạo mà giận, nó sẽ không thèm về thăm cha mẹ nữa. Chính Hạo. Lão già. Chính Lão Hạo. già. Cha. Được. Đúng rồi. Đúng. Không làm ồn. Làm ồn Chính Hạo sẽ giận đó. Chính Hạo mà giận là không về thăm cha mẹ nữa. Chính Hạo. Chính Hạo. Chính Hạo. Chính Hạo. Mẹ. Chính Hạo, con trai yêu quý của mẹ. Đúng là con là rồi. Con đi mẹ. Con về rồi đấy. Mẹ nhớ con lắm Chính Hạo. Mẹ à. Mẹ. Đúng rồi Chính Hạo, con vẫn chưa nói với mẹ. Sao con lại được trở về vậy? Mẹ, con nghe nói là cha bị điên. Mẹ cũng ngã bệnh rồi. Con không chịu đựng được, cho nên con đã vượt ngục rồi. Con vượt ngục? Sao lại như vậy được? Nếu để cho quan phủ bắt được con, vậy là tội tăng thêm một bậc rồi. Trước sau gì cũng phải chết. Con còn sợ gì nữa. Chỉ cần trước khi con chết đi, con được gặp cha mẹ một lần, con có chết cũng cam lòng rồi. Mẹ. Đúng rồi Chính Hạo, mẹ vẫn còn chưa hỏi con, cuối cùng thì con có giết người hay không? Mẹ, xin mẹ hãy tin con đi. Từ trước tới giờ con đều ghi nhớ lời cha mẹ dạy. Biết lễ, biết nghĩa, biết giữ chừng mực. Con tuyệt đối không bao giờ làm ra những chuyện tán tận lương tâm, mất hết nhân tính như vậy đâu mẹ. Được. Vậy mẹ tin con. Mẹ tin con mãi mãi là người quang minh lỗi lạc, đứng Nam Nhi đầu đội trời chân đạp đất. Mẹ. Cha con giờ này đầu óc không tỉnh táo nghe được những lời con nói. Chờ ông ấy tỉnh táo, mẹ sẽ nói lại với ông ấy. Cha, tại con bất hiếu đã hại cha biến thành như vậy. Đúng. Người đâu? Tất cả hành động nhanh lên, mau vào trong lục soát cho ta. Con người tới rồi, Chính Hạo. Mẹ, con phải đi trước một bước rồi. Mẹ nhớ giữ gìn sức khỏe. Nếu như con bất hạnh chết oan, ân tình của cha mẹ chờ kiếp sau con sẽ đền đáp. Cha. Được rồi, đủ rồi con. Mẹ. Đủ rồi mà, con mau đi đi, nếu không là không kịp nữa. Đi đi. Mẹ. Đi mau lên, đi đi. Tiêu Chính Hạo đâu? Con trai của ta bị các người bắt giữ phán tội tử, còn đang giam ở trong đại lao. Ta chưa tới đòi các người thả nó. Tại sao các người lại chạy tới nhà ta đòi? Khám xét hết cho ta, nhanh lên. Dạ. Thúc. Người nói bồ câu hả? Để làm gì? Để gửi thư sao? Gửi thư cái gì mới được chứ? Có chuyện gì hay không? Sao không gõ cửa? Thì tại gấp mà. Gấp cái gì? Thúc biết gì chưa?
Tiêu Chính Hạo vượt ngục rồi. Thật không? Là thật đó. Bây giờ không hay rồi. Ta mới biết tin này thôi, lập tức báo cho người biết. Ta hy vọng Thúc Thúc cẩn thận. Tiêu Chính Hạo này bây giờ là kẻ liều mạng, giết người không chớp mắt. Ta sợ hắn tới tìm phủ tướng quân đại khai sát giới. Thì ra là như vậy. Đa tạ ý tốt của cậu, nhưng ta vẫn còn yên ổn mà. Không có gì thì cậu về phòng ngủ đi. Ai đó, có thích khách. Hả? Thích khách, có thích khách, mau đuổi theo. Bắt được thích khách không? Báo cáo không có. Các người lui xuống. Dạ. Tâm Kiều, có bắt được thích khách không? Mạc tướng đuổi tới đây, không còn thấy bóng dáng hắn. Truyền lệnh xuống dưới, canh phòng nghiêm ngặt, tăng cường cảnh giới, tuyệt đối không để cho thích khách đắc thủ. Dạ. Quan binh Quyện Lộc, quân kỵ rối loạn, thời cơ không thể mất. Chờ tin tốt ngày sau, phải chọn ngày sớm, tấn công vào thành, khải hoàn trở về. Thúc Thúc. Ngọc Long, có chuyện gì vậy? Quan binh Quyện Lộc, quân kỵ rối loạn, thời cơ không thể mất. Chờ tin tốt ngày sau, phải chọn ngày sớm, tấn công vào thành, khải hoàn trở về. Cậu muốn thế nào? Ta chỉ muốn hỏi người định làm gì vậy? Ta... Thúc, ta thức cả đêm qua để suy nghĩ. Cuối cùng ta cũng nghĩ ra. Thì ra ngày hôm đó người với quản gia Tiêu gia gặp nhau để bàn chuyện không phải chuyện nhà, mà là quốc gia đại sự. Tên quản gia đó là tai mắt của người sắp đặt bên trong Tiêu gia, rồi truyền về tin tức mới nhất của Tiêu gia cho người. Người thấy Tiêu gia nhà tan cửa nát, rồi thấy dượng của ta sức đầu mẻ tráng, cho nên mới có phong mật hàm này, thông báo cho quân Liêu chuẩn bị sẵn sàng, chọn ngày tấn công Đức Lạc và Quyện Lộc. Thiền Châu thất thủ, tức là biên phòng phương Bắc thất thủ, quân Liêu có thể đánh sâu vào trong thẳng tới kinh thành. Thúc ơi là Thúc mà ta từng kính yêu. Ta thực sự không thể ngờ Chu phó tướng vẫn luôn túc trực bên cạnh dượng của ta, một lòng trung thành, có chết không sờn, lại là loạn thần tặc tử thông đồng với nước Liêu, phản bội quốc gia. Ngọc Long, chắc cậu sẽ không đi nói cho dượng của cậu chứ? Người nghĩ sao? Không được nói, tuyệt đối không được nói. Niệm tình ta là Thúc, bình thường đối xử với cậu như con cháu, hết lòng giúp đỡ cậu. Cậu không thể để cho dượng của cậu biết chuyện. Nhưng dượng của ta đối xử với ta không tệ, vừa nhận nuôi ta, dạy dỗ ta, bồi dưỡng ta. Nếu như ta phát hiện ra âm mưu khủng khiếp như vậy mà không nói ra, thì ta có lỗi với ông ấy quá đó. Ta biết là cậu khó xử. Như vậy đi, cậu hy vọng giành được cái gì, Thúc sẽ giúp cậu đạt được tâm nguyện. Trả lại mật hàm cho ta đi. Ta nói muốn có tử dân, có làm được không? Ta giỡn thôi. Tiêu Chính Hạo bị phán tội tử, tử dân sớm muộn cũng là của ta. Ta muốn có được tử dân thì không khó, không cần ngươi phải giúp ta. Nhưng mà có một thứ khác thì đúng là ta còn thiếu. Là cái gì? Cậu nói mau đi. Là ngân lượng đó. Ta sống trong nhà của dượng, tuy ăn ngon mặc đẹp, nhưng trong tay không có tiền. Tài sản hàng gia ta có thể nhận được bao nhiêu, ta vẫn chưa biết được, vì ta không phải là con ruột của dượng ta. Nếu ta có thể kiếm được ngân lượng để phòng thân, vậy mới là nhìn xa trông rộng. Thúc, người thấy sao? Đúng là như vậy thật. Nhưng mà bây giờ Thúc không có nhiều ngân lượng đâu. Như vậy đi, cậu cho ta thời hạn 3 ngày, Thúc giúp cậu lo liệu, có được không? Được. Vậy tại hạ cũng chờ tin tốt lành hả?
Hàng Phủ. Cù Ngọc Long, Cù Ngọc Long. Tiêu Chính Hạo, quả nhiên là ngươi đã xuất hiện. Ngươi là đồ súc sinh. Chính ngươi sát hại Nhạn Nhi không nói, còn cưỡng bức sát hại cả chính muội muội, rồi vu oan giáo họa cho ta. Ngươi còn dám ngang nhiên không biết xấu hổ lên công đường của phủ nhà làm chứng tố cáo ta. Hôm nay ta phải giết ngươi, báo thù cho Nhạn Nhi và Ngọc Quyên. Giết ta? Ngươi tưởng giết ta dễ sao? Đừng quên trên lôi đài tỷ võ chiêu thân ngày đó, ngươi là kẻ thất bại dưới tay ta. Ngày tỷ võ chiêu thân ta bại dưới tay ngươi, đó là bởi vì ngươi có cặp hổ đầu câu tẩm độc. Bây giờ ngươi không có hổ đầu câu trong tay, để ta xem thử ngươi còn ngông cuồng bao lâu. Họ câu kia, người đắc ý tiếp đi, người dịu dõi dân quay đi. Tiêu công tử dừng tay. Đừng qua đây, Huynh còn dám tiến lên, ta lập tức giết hắn. Tiêu công tử dừng tay. Cậu không thể giết thêm người nữa. Nếu cậu còn giết thêm Cù Ngọc Long, thiệt tội càng nặng hơn, sẽ không có cơ hội quay đầu đâu. Ta chưa từng giết bất cứ một người nào hết, nhưng mà các người lại nói ta giết hại 2 người liền. Vậy bây giờ ta giết thêm một tên cũng có khác gì nhau đâu. Nếu như cậu thật sự có oan ức thì càng không thể giết Cù Ngọc Long. Nếu không thì những nỗi oan của cậu chịu đựng trong thời gian này là uổng công rồi. Uổng công? Lẽ nào các người chịu minh oan cho ta sao? Để ta nói thật cho cậu nghe. Thật ra ta không phải là chim chiếu. Tại hạ họ Triển tên Chiêu, là ngự tiền tứ phẩm đới đao hộ vệ, cũng là nhiếp thần hộ vệ bên cạnh Bao Chững Bao đại nhân. Bao đại nhân đi tuần thú đã tới Thiền Châu này từ lâu rồi. Nếu như cậu thật sự có oan ức thì cứ tới đánh trống kêu quan, yêu cầu thẩm tra lại. Ngọc Long. Dưỡng. Hàn tướng quân. Ngọc Long, xảy ra chuyện gì vậy? Đừng qua đây, lui ra. Nếu các người còn dám tới gần thì chờ nhặt xác hắn luôn đi. Ngươi Dưỡng à, lùi lại đi, nếu không hắn giết con thật đó. Hàn tướng quân. Đi. Dưỡng. Đi báo cho tri phủ đại nhân. Dạ. Đi. Đều trong. Tiêu Chính Hạo, thực ra ngươi muốn gì chứ? Ta không có giết người, thật đó. Nhưng đổ oan cho ta như vậy là không công bằng. Không công bằng? Ngươi mà cũng biết cái gì là oan uổng sao? Ngươi cũng biết cái gì là bất công sao? Cuối cùng ngươi cũng nếm được mùi bị người ta vu oan giáo họa, khóc không thành lời, đau đớn không sống nổi, có đúng không? Vậy ngươi từng nghĩ tới ta chưa? Lúc các ngươi vu cáo ta, đổ oan cho ta, các ngươi gán cho ta tội danh mà ta chưa từng làm. Ta cũng rất bất bình, cũng đau khổ, ngươi không biết sao? Nhưng mà đúng là ta thấy Ngọc Quyên rời khỏi nhà, nó nói là đi gặp ngươi. Vậy ngươi có tận mắt chứng kiến là ta cưỡng bức sát hại cô ấy không? Ta không có thấy. Vậy tại sao ngươi khẳng định là ta giết chết Ngọc Quyên chứ? Ta không thể khẳng định. Nhưng mà ta ghen ghét ngươi, ta hận ngươi. Tử Dân yêu ngươi, Ngọc Quyên cũng yêu ngươi. Ta không thể chịu đựng được nữa. Chỉ cần nghĩ tới điều đó là ta muốn phát điên. Chỉ vì ngươi ghen ghét ta thôi mà ngươi hủy hoại ta, không tiếc hại ta phải nhà tan cửa nát. Ta biết ta sai rồi. Ta không có bằng chứng xác thực, ta không nên đứng ra tố cáo ngươi. Phim được dịch và lồng tiếng tại Tiêu công tử, TV. coi như ngươi tội nghiệp ta. Ta không cố ý làm tổn thương ngươi. Ngươi đừng nói nữa, ngươi đừng có nói nữa. Hàn tướng quân, tình hình sao rồi? Tiêu công tử. Hàn tướng quân, lẽ ra ngài nên hỏi ý của ta trước rồi mới đi thông báo cho phủ nhà. Ngài làm như vậy chỉ khiến mọi chuyện rắc rối hơn. Đã tìm thấy tội phạm sao lại không báo cho tri phủ đại nhân chứ? Nhưng mà tình hình của cậu ta khác biệt. Bây giờ cậu ta đang giữ cháu ruột của ngài làm con tin. Lẽ nào Hàn tướng quân không cần mạng sống của cháu mình nữa? Hàn tướng quân, Tiêu công tử, chúng ta biết cậu đang ở bên trong. Cậu hãy bình tĩnh, suy nghĩ thật kỹ. Cậu không thể trốn thoát được. Sao cậu không ra tự thú? Nếu cậu thật sự có quan tình gì, Triển Chiêu có thể dẫn cậu tới gặp Bao đại nhân kêu quan. Tiêu công tử, cậu có nghe rõ không? Bất cứ ai trong các người dám xông vào đây, Cù Ngọc Long chắc chắn phải chết. Các người đừng thử thách lòng quyết tâm của ta, đừng có ép ta. Cùng lắm thì ta và Cù Ngọc Long chết chung với nhau thôi. Tiêu công tử, tuyệt đối không được manh động. Không được vào đây. Cứ kéo dài như vậy phải giằng co tới chừng nào đây? Hàn tướng quân, Triển Chiêu có kế này. Người cứ nói.
Có thể mời Tử Dân cô nương tới đây nói chuyện với Tiêu công tử không? Có thể sẽ thuyết phục được Tiêu công tử buông vũ khí thả con tin. Cần gì làm chuyện dư thừa như vậy? Cha ơi! Ê, con tới đây làm cái gì? Chính Hạo ở trong đó phải không cha? Con muốn gặp huynh ấy. Tử Dân cô nương, con không được manh động. Tiêu công tử, Tử Dân cô nương tới rồi. Tử Dân, cậu có muốn gặp cô ấy không? Cậu muốn nói chuyện với cô ấy không? Chính Hạo, muội là Tử Dân. Huynh có nghe thấy muội đang nói không? Chính Hạo, huynh tuyệt đối đừng làm chuyện ngu ngốc. Muội tin là huynh bị hàm quan mà. Nỗi quan của huynh rồi sẽ có ngày được rửa sạch. Huynh đừng tuyệt vọng, cũng đừng tự đi vào đường cùng mà Chính Hạo. Chính Hạo, huynh trả lời muội đi Chính Hạo. Tử Dân, hôm nay đi tới bước đường này rồi là huynh đã đi vào con đường cùng. Huynh không muốn liên lụy tới muội, huynh không muốn giữ bất cứ gì liên hệ với muội. Muội về đi, hãy quên huynh đi. Muội về đi. Tiêu công tử, lại, ta không tin tưởng bất kỳ ai hết. Các người đừng hòng tiến lại gần căn nhà này, bằng không thì đừng trách đau của ta không có mắt. Ta chỉ tin vào ân nhân của ta. Nếu các người tìm ân nhân của ta tới đây nói chuyện, ta đồng ý gặp ông ta. Ta có chuyện cần hỏi. Nói mau, ân nhân của cậu là ai? Chu Tâm Kiều, Chu phó tướng. Cái gì? Ngươi muốn gặp Chu Thúc Thúc sao? Không phải chuyện của ngươi, câm miệng đi. Các người nghe rõ chưa? Mau đi đi. Hắn muốn gặp Chu phó tướng thì đơn giản, ta cho người mời tới đây là được. Mau đi mời Chu phó tướng tới đây. Dạ. Khởi bẩm Chu phó tướng, tướng quân cho mời, xin mời người theo ta. Tâm Kiều, Trung quân, hắn không muốn gặp cả Tử Dân lại đòi gặp ngươi. Ngươi vào trong khuyên nhủ hắn, kêu hắn thả Ngọc Long ra đi. hắn là Tiêu Chính Hạo của Tiêu gia. Đúng vậy, cậu ta chỉ tin một mình ông thôi. Thúc thúc, tất cả đành phải nhờ vào người. Người nhất định phải khuyên Chính Hạo buông vũ khí xuống, tuyệt đối đừng gây ra thêm sai lầm nữa. Ta biết rồi. Tướng quân, thuộc hạ sẽ không phụ kỳ vọng. Tiêu công tử, ân nhân của cậu tới rồi, cậu cho ông ta vào trong được không? Chú Thúc Thúc. Chính Hạo, cậu muốn gặp ta? Chu Thúc Thúc, có chuyện này ta vẫn luôn muốn hỏi người. Ngày hôm đó người hẹn ta giờ tí ra Hấp Tinh Đình để chờ Tử Dân, nhưng mà người tới là Ngọc Nguyên, còn Tử Dân đâu? Hả? Nói vậy là hắn với Tử Dân muốn bỏ trốn, cũng do người sắp xếp. Chu Thúc Thúc, người. Chính Hạo, cậu đừng giết thêm người nữa. Cậu đừng giết thêm người nữa. Ngọc Long, Ngọc Long, Ngọc Long, Ngọc Long. Trung quân, thuộc hạ bất tài, không thể bảo vệ được Long thiếu gia. Thì Chính Hạo, không lẽ nào ta đã thực sự nhìn lầm huynh sao? Hung thủ không phải là Cừu Ngọc Long, mà lại là Tiêu Chính Hạo. Nhưng ta không thể nào nhìn lầm người được mà. Bao cô nương à, lần này cô sai lầm nghiêm trọng rồi. Hắn không chỉ liên tục sát hại 2 cô nương, còn thêm Cừu Ngọc Long, tổng cộng là 3 người rồi đó. Triển hộ vệ đại nhân, lúc nãy ngươi nói là trong lúc các người truy bắt Tiêu Chính Hạo, cậu ta có nói Chu phó tướng là ân nhân của cậu ta. Dạ đúng, mà cậu ta không chỉ nói một lần. Như vậy thì đây là một manh mối quan trọng. Nhất định phải điều tra rõ mối liên hệ giữa hai người này. Vì sao lại gọi là ân nhân? Dạ,
Đại nhân. Công Tôn tiên sinh, kết quả nghiệm thi sao rồi? Quả nhiên là giống hệt vết thương của hai vị cô nương Nhạn Nhi và Ngọc Quyên. Đều là do kim cương chưởng đã thất truyền từ lâu trên giang hồ gây ra, đánh vào ngay giữa ngực và bụng, lục phủ ngũ tạng vỡ nát. Triển hộ vệ, thử điều tra Tiêu Chính Hạo có từng bái sư ở đâu để học kim cương chưởng chưa? Dạ. Vụ án này còn một nghi vấn. Đó là từ dấu tay trên cả ba thi thể cho thấy hung thủ chắc là dùng tay trái. Thuận tay trái hả? Đại nhân, thuộc hạ tuy chưa từng so chiêu với Tiêu Chính Hạo, nhưng cũng đã thấy cậu ta tỉ võ. Ta nhớ là cậu ta chỉ toàn dùng tay phải. Ồ, Tiêu Chính Hạo không thuận tay trái. Như vậy hung thủ vụ án này là kẻ khác rồi. Ê, nói không chừng bình thường hắn dùng tay phải, còn tới lúc đi giết người hắn đổi qua dùng tay trái thì sao đấy? Đại nhân, đại nhân, đại nhân, không hay rồi. Tiêu Chính Hạo ở trong đại lao cứ hôn mê bất tỉnh. Đại nhân, trong lúc hỗn loạn, Tiêu Chính Hạo có trúng một chưởng của Chu phó tướng. Công Tôn tiên sinh, hãy theo sai Nga tới đại lao. Học trò tuân mệnh. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Dấu tay trên người của Tiêu công tử giống y hệt với dấu tay trên người của ba nạn nhân đã chết kia. Dạ đúng, đại nhân. Chỉ có một điểm khác biệt. Ba nạn nhân đã chết kia bị trúng chưởng trong lúc không kịp đề phòng, cho nên ngay lập tức mất mạng. Còn Tiêu công tử thì đã được đề phòng từ trước nên bị thương nhẹ hơn, may mắn thoát khỏi cái chết. Lẽ nào hung thủ chính là Chu phó tướng Chu Tâm Kiều? Không phải vậy chứ. Chu phó tướng là một trung thần lương tướng như vậy, sao lại trở thành dâm tặc giết người? Hạ quan nói sao cũng không thể tin vào chuyện này. Lòng người khó đoán. Ai biết được bên trong bề ngoài trung thành dũng cảm của hắn ẩn dấu âm mưu quỷ kế như thế nào. Người đâu? Có. Mau tới Hàng Phủ bắt Chu Tâm Kiều đem về quy án. Dạ. Triển hộ vệ, cậu đây là... Bao đại nhân có lệnh bắt giữ nghi phạm Chu Tâm Kiều về quy án. Hả? Giờ ngọ ngày mai có thể xuất quân đánh Chu Tâm Kiều. Công chính liêm minh. Chu Tâm Kiều. Có mặt tướng. Cô Ngọc Long có thù oán gì với ngươi mà ngươi lại ra tay giết chết cậu ta? Bẩm đại nhân, cô Ngọc Long là do Tiêu Chính Hạo giết, không liên quan tới mặt tướng. Chuyện tới nước này, ngươi còn định ngụy biện, không chịu nhận tội. Người đâu? Có. Truyền nhân chứng Tiêu Chính Hạo. Dạ. Truyền Tiêu Chính Hạo. Bẩm đại nhân, nhân chứng đã tới. Thảo dân Tiêu Chính Hạo khấu kiến bao đại nhân. Tiêu Chính Hạo. Có thảo dân. Cho bổn phủ thấy vết thương của cậu. Dạ. Công Tôn tiên sinh. Dạ. Vết thương của Tiêu Chính Hạo là do kim cương chưởng gây ra,
đánh bằng tay trái. So với vết thương chí mạng trên người 3 nạn nhân trước đó là do một người gây ra. Triển hộ vệ. Vào 15 năm trước, Chu Tâm Kiều từng bái sư làm môn hạ Thiên Sơn trưởng lão, tu tập Kim Cương Chưởng, khổ luyện bằng tay trái trong suốt 5 năm. Tiêu Chinh Hạo. Có Thảo Dân. Ngươi cứ luôn miệng gọi Chu Tâm Kiều là ân nhân của ngươi. Thật ra Chu Tâm Kiều có ơn gì với ngươi? Bẩm đại nhân, Chu Tâm Kiều thường âm thầm giúp đỡ cho Thảo Dân và Tử Dân cô nương, tìm cơ hội để chúng Thảo Dân gặp gỡ với nhau. Vào đêm Ngọc Quyên cô nương bị sát hại, vào lúc giờ tí một khắc, Thảo Dân có mặt tại Hấp Tinh Đình. Là do Chu Tâm Kiều truyền lời, nói Tử Dân cô nương muốn cùng bỏ trốn. Ai mà ngờ, người tới không phải là Tử Dân, mà là Ngọc Quyên. Truyền nhân chứng Hàng Tử Dân. Truyền nhân chứng Hàng Tử Dân lên con đường. Dân nữ Hàng Tử Dân, khấu kiến bao đại nhân. Hàng Tử Dân. Có dân nữ. Vào đêm Ngọc Quyên cô nương bị sát hại, cô đang ở đâu? Có từng nhận được chỉ thị của Chu Tâm Kiều để tới Hấp Tinh Đình không? Vào đêm đó, dân nữ còn bị cha nhốt ở trong khuê phòng, vẫn luôn chờ Chu Tâm Kiều tới cứu dân nữ ra. Nhưng chờ suốt một đêm vẫn không thấy bóng dáng người đâu. Truyền nhân chứng Hàng Quy Diễn. Truyền nhân chứng Hàng Quy Diễn lên con đường. Mạc tướng Hàng Quy Diễn tham kiến bao đại nhân. Hàng tướng quân. Tướng quân có nhớ chuyện xin hoàng thượng ban hôn hay không? Mạc tướng không dám quên. Chuyện này vì ngài không cam lòng, cho nên vẫn giữ bí mật không chịu cho lệnh ái biết. Nhưng mà có kẻ thứ ba nào biết không? Mạc tướng không muốn chuyện này lan truyền ra ngoài, cho nên chỉ nói với phó tướng Tâm Phúc là Chu Tâm Kiều thôi. Ngài còn nhớ ngày tháng chính xác không? Nhớ rất rõ ràng. 15 tháng này cũng chính là ngày cháu gái Ngọc Quyên chết thảm. Mời ba nhân chứng đứng qua một bên nghe phán án. Tạ ơn bao đại nhân. Chu Tâm Kiều, theo lời của nhân chứng, bổn phủ suy đoán từ trước tới nay ngươi tìm cách giúp đỡ hai đứa trẻ là giả, cố ý gây thù hận giữa hai nhà Tiêu Hàn là thật. Do đó, ngươi biết được tin hoàng thượng hạ chỉ ban hôn, ngươi mới đi trước một bước để gây án, hẹn Tiêu công tử tới Hấp Tinh Đình, nhưng lại không báo cho Tử Dân cô nương. Ngược lại, xúi dục Ngọc Quyên cô nương tới đó. Tiêu công tử từ chối lời tỏ tình của Ngọc Quyên cô nương, sau đó tranh cãi một phen rồi bỏ về nhà. Vậy là ngươi đã tìm ra cơ hội. Tiêu công tử, Chu Thúc Thúc, Chu Thúc Thúc. Cô chịu khổ rồi. Chu Thúc Thúc. Nhưng sẽ không còn nữa đâu. Chu Thúc Thúc, người ta cũng giống vậy thôi. Đừng mà, đừng mà. Sau đó ngươi lợi dụng thần không biết quỷ không hay, giá họa cho Tiêu công tử. Chu Tâm Kiều, ngươi đúng là súc sinh mặt người giả thú, uổng công ta đối đãi với ngươi như vậy. Chu Tâm Kiều, bức mật hàm này được tìm thấy trên người nạn nhân Cù Ngọc Long. Chữ viết trên đó giống hệt với mật hàm tịch thu được từ trong tay của ngươi. Đều là do ngươi đích thân viết,
rồi gửi cho tổng binh của nước Liêu, cho quân Liêu biết ngày tháng và tuyến đường để mà tấn công. Chu Tâm Kiều, thông đồng nước Liêu diệt Đại Tống ta, để cho ngươi có thể hưởng vinh hoa phú quý. Đây mới là âm mưu chân chính của ngươi. Phim được dịch Này, lồng tiếng tại bằng phim chứng xác thực, ngươi còn gì để nói nữa không? Mạc tướng không còn gì để nói. Dưới đường nghe phán, Chu Tâm Kiều, ngươi cưỡng bức rồi sát hại Nhạn Nhi Ngọc Quyên, sau đó lại giết Cù Ngọc Long diệt khẩu, lại còn thông đồng với địch âm mưu phản quốc. Những gì đã làm, lòng người căm phẫn, trời đất khó tha. Bổn phủ chiếu theo luật Đại Tống xử ngươi tội chém đầu. Người đâu? Có. Hộ đầu trảm chờ lệnh. Dạ. Khai đao. Chính Hạo. Đúng rồi, Chính Hạo trở về. Chính Hạo trở về rồi. Cha, mẹ, cha, Thiếu gia, Chính mẹ. Hạo, về rồi. Chính Hạo, Chính Hạo. Chính Mẹ. Hạo. Đa tạ ông trời. Chính Hạo. cha có khỏe không? Chính Hạo, đúng là con rồi. Là Con đã trở về thật rồi. Con nói về rồi. Con sẽ không bao giờ rời khỏi cha nữa chứ? không đâu. Con sẽ không bao giờ rời xa cha mẹ nữa. Hàng tướng quân hôm nay tới thăm, có chuyện gì hay không? Mạc tướng tới đây thỉnh giáo. Hoàng thượng ban hôn, không biết khi nào thì thánh chỉ sẽ tới. Tuy Chu Tâm Kiều đó đã trả giá, nhưng mà trong lòng Mạc tướng vẫn rất áy náy. Hắn ở bên cạnh Mạc tướng, bài mưu tính kế, tìm đủ mọi cách gây tội ác lâu như vậy mà không bị phát hiện. Cũng đều là do lợi dụng thù hận giữa hai nhà Tiêu Hàn làm bình phong che giấu cho mình thôi. Đúng là vậy. Bổn phủ cũng phải nói thật. Xét bề ngoài mà nói, kẻ sát hại Nhạn Nhi và Ngọc Quyên là Chu Tâm Kiều. Nhưng mà nói thẳng ra, hung thủ thật sự giết hại bọn họ là thù hận trong lòng của hai vị. Đúng vậy. Thù hận làm cho Mạc tướng bị mờ mắt, nên mới dễ dàng bị hắn lợi dụng, bị sắp đặt. Bây giờ đúng là hối hận cũng không kịp. Tướng quân còn có thể tỉnh ngộ được, vẫn còn chưa muộn. Thánh chỉ của hoàng thượng không bao lâu sẽ tới. Con trẻ hai nhà cuối cùng cũng có thể ở bên nhau rồi. Hai nhà Tiêu Hàn hóa giải thù hận trước kia, kết làm thông gia, đúng là chuyện may mắn cho chúng sinh, may mắn cho xã tắc, hả? Tiêu phủ. Tình yêu chân chính sẽ luôn có thể chiến thắng thù hận. Chính Hạo và Tử Dân không chỉ là người có lòng trồi cũng về một nhà, đồng thời còn hóa giải được mối thù không đội trời chung giữa hai nhà Tiêu Hàn suốt 3 đời. Hai gia đình kết thông gia, chung sống hòa bình, từ đây cùng nhau bảo vệ Giang Sơn Đại Tống, trở thành giai thoại thiên cổ.
Con đường đi tuần thiên hạ dài dằng dặc. Long đầu trảm, hổ đầu trảm, cẩu đầu trảm làm cho kẻ ác nghe mà khiếp sợ. Bao Công, Triển Chiêu, Công Tôn với con mắt tinh tường bảo vệ chính nghĩa khắp thiên hạ. Trên đời luôn luôn có những vụ án oan. Chỉ có Bao Thanh Thiên, Thiết Diện Vô Tư mới rửa sạch được oan ức, để công lý được trường tồn.